Hello cả nhà, buổi trưa vui vẻ nha mọi người. Hello Quân. Ủa bà Hugo em đâu ta? Chào anh Quân nhá. Hello mọi người. Chúc cả nhà mình buổi trưa xem live vui vẻ nha. Hello Băng Dương. Hello anh em. Ủa bà Hugo em đâu trời? Bảo trì mấy chủ nâng cất hồi đó cái gì? Lên hồn. Ủa Google em nó bảo trì gì trời? Hello Minh Tú, hello mọi người, hello cả nhà mình nha. Chúc mọi người buổi trưa xem live vui vẻ nhé mọi người ơi. Ủa Google chảnh ha, chửi bà đi giờ cũng câm đó. Bây giờ chửi bà cũng câm, bà cũng im lặng mà. Nó mất tiêu rồi, em biết nữa là hệ thống cái gì đi. Mỗi nó không lên luôn nè. Google nè. Google bị gì rồi? Google bị gì rồi đó? Google theo trai rồi. Google bay trai rồi. Google theo trai rồi. Chứ Google em còn mà, chưa hết đâu. Mới đây về hết cái chi. Đây nè, em vô Google nè. Bảo trì máy chủ nâng cấp hệ thống là nó đang bảo trì đó thôi. Google đang bảo trì rồi. Google em còn à. Google điểu quá. Google theo trai. Hello đại gia đình yêu trương nha. Bắp ba mọi người, bắp ba nha. Cái gì vậy? Bắp ba anh em ơi. Google theo trai rồi. Không có ngộ độc nghe cũng buồn nha. Bà có chơi rồi. Chúc nó vào giờ. Ăn cơm hay gì lát mới vào á. Có chứ. Có Tú ơi. Lát bé vào giờ.
cả nhà, chúc buổi trưa xem live em vui vẻ nha. Hugo em hôm nay là bác Trung nghỉ việc một ngày hôm nay. Cái gì vậy ta, đi vòng quanh cứ lẫn quẩn trong thân của các bạn này thế nhờ. Trời, miếng thịt coi các bạn. Quanh đi các bạn ơi, đánh lộn đi. Đừng đi. Không có thật luôn á. Hốt xác thuê. Có 12 điểm chạy long quanh. Kìa, bé gà nó vô rồi, bên Tú à. Hello bé gà. Vô đi em ơi. Mày hả bữa, trời ơi, cái đầu sao cưng quấy. Ê, đào ăn ké nha. Ăn ké còn dành nhiều quá mày. Hết thực luôn mới có trong người. Nhà em có dỗ hả? Nhà em có dỗ nên không chơi. Để không chạo xương tiếng nào cho cưng. Cô đội cái mũ gì đó cô. Hốt xác thuê. Không đơm chị Đào ơi. Mày đơm vô rụng cái mỏ nó cho tao ăn thịt cái Đào.
Sao đi con xanh mặc định nhiều thế nhờ? Ơi chỗ nào? Người nghe anh nói câu này, khi đã thương em rồi anh xin mình yêu chỉ mình thôi. Người là người ơi, làm sao giữ câu thế không cho đòn. Đêm bạc đầu còn mãi một tấm lòng son. Chờ ngày đầu năm ăn qua, anh sẽ thưa cùng mẹ cha cho lứa đôi mình được về chung một mái nhà. Thăm cầm phiền lo mãi sau mỗi lần được cãi bên Tú rồi vô ôm mấy gà hay gà vô không hỏi chị vịt, hỏi bé gà thôi. Ôi người ta có chút béo rồi bạn cũng ôm nữa. Ôi bạn rụng rượu rồi. Này ghê quá đầu ơi. Đi gần đầu ăn bóp mỏ luôn mọi người. Ăn nặng mông nữa. Trời ơi đi bắt sâm vịt. Ô là chờ. Ai đặt cái tên đi bắt sâm vịt đó kìa. Sâm vịt cũng không có dễ gì bắt đâu cha. Bắt cũng chẳng ăn chăn quấn mới bắt được đó. Hello chị gái họ Lê. Buổi trưa vui vẻ chị gái họ Lê ơi. Hello cả nhà, hello anh Hùng, hello là mọi người ơi. Hương lộ của anh hôm nay phải xin nghỉ đó nha. Phải xin nghỉ việc rồi. Lại gặp cái bạn tập chơi đó rồi. Bạn tập chơi là bạn giả đò đó. Ở chơi khu một phố mới để tôi tập chơi. Hello anh Kiên. Hello anh Kiên gà. Bút lại hả em? Bút điểm á hả? Bây giờ anh em có ai chơi đâu, có mình em với thằng gà thằng Đệ đây mà có hai người bút sao bút được ta? 4 người nữa hả? Ồ vậy hả? Khoan để coi anh em có vào không? Trời ơi ai đi cái tên đi bắt vịt đây. Ồ bắt vịt cũng chẳng ăn chăn quấn lắm nha. Cái đuôi ổng bên đây hả? Đi bắt vịt. Nó đi bắt vịt cà đầu ơi. Ủa? Phúc Pro. Thân này thân của con Đào mà ta. Đúng rồi.
bị gì nha, nó cà lan khó chịu thế nhỉ. Wow, map 2 đi, mấy người đang làm vòng tròn hả? Vào map 2 hả? Em đang map 3 hả đó là? Mày hả bưởi? Rồi. Ôi, thằng Đào nó rụng cái chịu. Đấy, đây đít của sinh vật đây. Quay đầu là bờ. Quay đầu là bờ. Trời ơi, nói rồi không nghe đâu. Ồ, bảo bạn Việt Nam này lắc đầu với mình ha. Ok. Hello Mai Phương. Yêu Trương Trương Mai Phương thả tim cho em. Hello cưng. Mày Mai Phương đi làm hả chị Mai Phương ơi? Bị lừa bảo bị lừa. Hello anh Vũ. Hello anh Vũ Văn Ti nha. Đầu chết rồi bỏ không quay đầu khà. Hello cả nhà. Đầm Tháp với tôi. Cả nhà hello cô Vịnh. Google hôm nay xin nghỉ rồi. Google hôm nay xin nghỉ việc rồi. Đồng Tháp với tôi. Hồi nãy không lắc đâu, giờ cái tự nhiên lắc đầu với mình thôi. Hồi nãy sao bạn không lắc mình trước đi. Thằng gà đây rồi. Gà hôm nay là không được đơm xịn nữa nha. Hôm qua chết nhiều quá đâu.
xử con quả tiễn này trước nha, chịu không? Chịu không? Quả tiễn đây này, ai xử nó trước nha, chơi không? Ồ, đệ này nó giết tôi, nó đơm tôi rồi bà con, đệ này nó phản chủ rồi. Làm vòng mở mắt mấy anh, trời mắt H2 hả? Rồi em tôm các bạn qua mắt 2 quất đó bạn ơi, quất đó. Làm vòng đêm qua Libya. Trời không chửi nha, cho dù như thế nào đi mà không được chửi. Làm vòng đi em qua nha. Có quay đầu không? Có hả? Trang này là gà nữ nam mà cứ chạy theo vịt đấy. Làm vòng đi em qua nha. Coi ai đơm con này trước nè, đơm con này bảo bỏ trước nè. Ý, gà muôn năm vẫn là gà. Ôi thằng gà này, gà ơi gà. Ông này quan thực cưng, ông to lên rồi, ông bước cái đuôi ra đây rồi, sợ quá. Cái anh này, anh gì, anh này người Việt nè mà anh đi tên Thái à, anh này cái tên đi gì này nè, anh Thái Lan này là cho em hung cái coi, cho em hung cái coi. Gà, chị đơm nó rồi, thấy chưa thằng gà, sư phụ đơm nó rồi. Thấy sư phụ chưa, để thằng đệ gà. Ôi trời ơi, ôi trời ơi, sao vịt gà. Lúc mấy giờ mọi người ơi? Mấy giờ anh Sơn? Calo, mấy giờ anh Sơn ơi?
Tiểu Thư Ký, mấy giờ Tiểu Thư Ký? Ồ, các bạn này ăn thịt của ai to thế? Thôi để em tô con rắn này nha, con này sao nó lắc quá. Như mắm hang lắc quá hay sao rồi. Với số 2 này là em bị lắc hay sao ấy? Nó cứ lăn tăng sao á. Rác số 3 trên nó rất là muộn. Anh đây độc thân vui tính, nhìn kỹ bề ngoài cũng xinh, đẹp người đẹp nên đẹp luôn cái thân tình. Mà sao tìm hoài không thấy có người nào chịu ưng qua mấy chục nồi bánh chưng. Bên đây có vọng nè. Ủa mấy giờ đó Tiểu Thư Ký? Hả? Alo. 3 giờ. Ok. Nói để rồi rơm này luôn. Chết em, trời ơi, không quay đầu, không có đi rồi. Qua một cánh 3 giờ. Đây gửi bài này. Chết luôn. Đi sâu quá hết quay đầu à. Hello anh. Cơm chưa anh ơi? Ok. Nghe. Ơi. Nghe. Ố, chết mày luôn. Nghe anh ơi, nghe rõ. Nghe tiếng gì không ạ? Ồ, thôi, làm sao ở rơi? Sao không cẩn thận để cho rơi? Vâng. Cái này đi, để tôi làm việc. Tôi đưa nó cho. Trời ơi. Ồ, thiệt tình bạn luôn. Quất, trời ơi, cái đầu gì hả? Đẹp thế.
hoa lá đơm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh nắng tung bay nổ đùa vui mùa lừng quanh. Mùa đông lẫn qua rồi nè, tình mình cũng đã đâm sâu rồi, còn chờ chi mấy người ơi ta cưới đi. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em không đành ngùng, cao trầu anh cũng đã mang qua cầu mong hai bên thật tình hòa, và nhờ cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta. Rằng năm cô tí sinh ra ba má ta vui thắp ca. 1, 2, 3 vô Tết năm nay sao mà vui quá xá, đặc biệt hơn cả là được rước em về nhà, ra mắt ba mẹ rồi còn ngồi vui cá miếng nước tí trà, thế là nên tình xuôi giá. Em còn ngày chi nữa không có biết đôi tay anh nắm xây đắp một căn nhà, trong đó có đôi mình và bằng tiếng cười trẻ thơ, sống mà không cần nghĩ tới những chuyện vu vơ. Ồ, bắp hai anh. Dạ. Xuân sang hoa lá đơm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh nắng tung bay nổ đùa vui mùa lừng quanh. Mùa đông lẫn qua rồi nè, tình mình cũng đã đâm sâu rồi, còn chờ chi mấy người ơi ta cưới đi. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em không ngại ngùng, cao trầu anh cũng đã mang qua cầu mong hai bên thật tình hòa, và nhờ cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta. Rằng năm cô tí sinh ra ba má ta vui thắp ca. La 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 la. Hai em ơi có anh đây, nắm tay mình cùng đi, dẫu gian truân dẫu không mang coi. Đi đây né ra gà. Ghi đây rồi, thôi cứ ghi. Ủa, bây giờ nhà mình bây giờ 2 giờ ha, 1 rưỡi hay là 3 giờ? Xuống biên nè, chạy xuống biên, ra ngoài biên. Chưa qua thẳng xuống luôn, thẳng xuống luôn. Ra biên á. Phạm Anh Thi là ai ta? Phạm Anh Thi có quen không?
anh cầu Việt Nam to rồi nè. Có không tên này để em. Đừng anh. Rồi anh chưa vuốt nó đi, vuốt nó ơi. Vuốt nó. Quất con này đi Hùng ơi, quất con này là chống đất nè. Ôi, trời ơi thằng Đệ. Trời ơi Đệ ơi, chui đâu vậy Đệ? Trời ơi, 3/7 của sư phụ. Ồ thằng Đệ này có rung mát không, rung lên trời chui vô cái góc đó sao? Đệ hư hỏng quá Đệ ơi. Định đơm cái con đó đang chống đất á Đệ à, con chê chui vô làm con toan luôn hả? Con gà quá. Ba rưỡi hả? Ủa cái vòng tới 3 rưỡi lần hả? Hay quá Nghi ơi. Trời ơi, đội quân của Sa Vịt. Xuống dưới chút xíu Nghi ơi, anh có Hùng dưới đây nè. Không đánh nhau cái tem của lưng hay ai ta? Cái lưng Sala không? Chưa qua đuôi của Thúc kìa. Đừng đi gần quá cho sư phụ chui qua với. Son hùng toan rồi. Rồi nó rụng luôn.
cho cái bụng này to ra chút đệ ơi. Ngoài kia bao người nên duyên tình, chuyện tình mình sao anh cứ im thinh, mong câu trâu sẽ duyên với đôi mình dựng đặt đánh trăng ở pháo tới linh đình. Em không mong cho bạn đỡ khổ, nặng muốn chết chứ có được gì đâu, chỉ mong anh thương em đến trọn đời, còn đàn cháu đóng như vậy là đủ rồi. Sang cúng đi thôi, cúng vào trước đi Sang ơi. Sang vào không? Sang vào không vào, bảo kê sư phụ vào. Đi vòng qua nha, khoan từ để em cuộn lại ha anh Sơn ơi, chưa đón em được đâu. Đón các bạn vào nè. Mở vòng qua, mở vòng to ra để ơi, để đừng đi sát bảo kê, cưng chừa đất cho bảo kê lấy đất hết, có thể luôn. Ôi có con bé kìa, bê nó đi để nó hai ba con rắn con kìa, hai ba con rắn con rồi, giết rắn con đi cả nhà, để là nguyên. Hai con rắn con kìa, bung ra giết đi mọi người để toan à, nguy hiểm. Ô là trời, sao mọi người, hai con rắn con kìa, tập trung giết nó trước đi. Lần đừng ép lên, có con rắn con. Thôi vòng sau đi mới đón em được. Không được, có con ấy nó vào rồi. Anh ơi, nó vào. Rồi, anh mất vòng rồi. Giết cái con hồng ở sau này. Anh mất vòng rồi, nó chưa vào rồi, nó theo đuôi anh rồi. Bỏ các bạn con sau qua, bỏ bạn Việt Nam qua luôn. Đúng rồi, bỏ các bạn Việt Nam ra luôn, bỏ bạn Việt Nam. Đúng rồi, quay qua đánh con hồng rồi. Nắng nhỏ anh chưa qua bảo kê cho xong rồi anh Sơn đó vào luôn à. Anh chưa qua cái chỗ con hồng ra. Nó hết đuôi kìa, con hồng hết đuôi kìa, anh chạy qua đi. Đó. Gà đừng chưa. Gà cứ rồi, gà ơi. Ẩu thế.
Ôi con Hồng nó chết đâu, nó chạy qua nó ôm anh Nắng luôn rồi. Rồi lình toan luôn. Con Hồng nó chạy qua nó ôm anh Nắng luôn rồi. Cuốc nó đại rồi. Nè không bây giờ anh ke trước cho em vào đi. Ke trước cho em vào trước đi. Ôi chút xíu thôi con đó nó đang lừa tình đó, nó đang lừa tình đó anh Sơn ạ. Em phải lên trên chứ chỗ này có cái vòng bé thế này. Anh em ở ngoài mở đất anh em ơi. Việt Nam mãi đỉnh thôi, không biết. Việt Nam mãi đỉnh chứ không phải là Thắng Hùng mãi đỉnh. Đi bắt xâm dịch chả biết luôn nữa. Đi bắt xâm dịch là người khác nữa thôi, kệ nó, không quen mọi người của đó. Trời ơi, anh Sơn anh ôm cái vòng thiệt là đẹp luôn á mọi người. Anh ôm cái vòng thật là đẹp luôn á. Không, bây giờ xử cái con màu hồng đó là ok à, xử con màu hồng đó là đẹp đó. Con đưa đậu ra không xử được. Mặc bộ áo dép như con bà hai. Đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng hàm mà ai. Rồi toan đi Hồ ơi, toan đi đi Hồ ơi. Ok, thank you ơi. Sao ít thế nhở? Phải 17 triệu nó ok chứ. Còn nhân mà. Ủa 3 triệu 8 hả? Gì đúng rồi. Thank you Mi Hồ nha. Thấy cái thằng màu hồng ở bên ngoài hứa tay quá. Em chào anh Trâm Sơn nhá. Hello anh Chính, hello chú Tuấn, hello mọi người. Bảo ngồi em đã nghỉ việc rồi. Ngồi bà đi theo trai rồi anh ơi. Sáng em sắp độ bà đi rồi. Cái ông mà đi bắt vịt này em nghi ổng là DDHX. Minh Tú hả?
Minh Tú đi tên này hả? Minh Tú đi tên là Hoàng Minh Di mà đi bắt vịt em hả Tú? Ôi, ai mà chui vô xử con sao học nè một phát thôi mọi người. Hello anh Truyền đẹp trai chào xanh vịt một phát của anh Truyền. Chúc anh ngày mới vui vẻ anh chị ơi, mua may bán đắt. Bên nhau để bao mùa mưa đi qua hết bao giai dầu, tay đang có tay thầm đầm rồi nằm với mối tình chuyện vui nè, xuân sang đến câu trời mây bắn bắn đến câu xanh dày, nụ cười đến câu duyên tình mình ra mắt kết thương mùa xuân. Con Hồng nó chạy đúng rồi, thằng gà chui vô đó được đó, thằng gà mà đơm xịt một cái là gà đi ngủ nha. Canh lên đơm Hồng đi, nhưng mà đơm xịt là đi ngủ nha cưng. Đó ơi nó xịt. Để sư quay cam cho con đơm đó nè, đơm nó phải góc ok chính xác nha, góc đó đơm được không được thì qua góc khác. Rồi xong rồi nó tự không biết ai đánh nó rụng rồi kìa. Đổi con chừa đất đó cho Bảo Kê đi, con chừa đất phần đất đó cho Bảo Kê, chừa đất cho Bảo Kê rồi, chừa đất cho Bảo Kê gà. Đúng rồi chuyện Google. Hello cả nhà. Mọi người ở ngoài cứ mở đất cho Bảo Kê đi, lần mở đất cho Bảo Kê đi cưng. Anh định cưng. Quý cô đơn có quen không mọi người? Có hả? Để rút đuôi đi cho Bảo Kê hết đất đi cưng.
Rồi xong. Ô la la cà la chi mùi, ô la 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 la. Ai chọn map kìa? Anh Sơn chọn map chứ ai. Bên đây TVT đang boost điểm nữa mọi người. Map số 3 là TVT đang boost điểm nữa. Map 3 TVT đang boost điểm rồi. Mày hả bưởi mày hả bưởi trời ơi bưởi hẻ lột Ủa Google của em vẫn còn ngày dùng mà tại sao nó bị lỗi gì mà nó không đọc thế nhỉ? Xa nhau cảm xúc mơ òa nước mắt rơi thầm lặng ngày nào ta mới học chung giờ đây phải cúi chào nhau tình cảm thương mãi không phải dù tương lai có trong gà Ồ mới đây các anh to thế. Đi bắt xong vật lại đây nữa hả cưng? Giam luôn cái con nạt. Vậy giờ mới tính tên tôi hả? Tính tên tôi hả? Tên tôi hả? Trời ơi, không có thực ăn là bạn này bay biên nữa mới ghê.
bên bé Vân đang bút họ không giúp bé Vân ha anh Sơn. Của em tối cũng được. Chưa to nổi thế nào. Đến như tấm nỗi là chân thương lấy ta cuộc đời trôi theo tiếng gọi người một vai người ta bóng hình nhắm đến ngày qua phố đâu chẳng nói một lời giờ vẫn duyên còn chỉ với nhau nhìn ai rồi tôi hóa rơi từ trên bao anh quay về đây ốc an cho kiếm đa đầy cuộc tình xưa đây như là Trong bụng các bạn này rồi. thì anh có hay giờ người ta đã đến với em những ngày anh ở bên người phải làm sao để khỏi phân Thôi có anh đang xin nữa. Trong bụng bạn này rồi anh Tấn Sinh ơi. Ôi Lan Anh, Lê Khuyên trong bụng bạn này rồi Lê Khuyên không? Để em hút cái con cam này ăn thật nè. Lê Quyên lại ăn thật à. Ăn thật mới thoát ra khỏi cái vòng này, cái con này mình ở trong bụng nó rồi. Quốc cái sọ ở bên ngoài kìa nó có đây. Hay quá các bạn ơi. Hùng bảo kêu em vào với. Úi trời ơi Hùng ơi là Hùng ơi.
Ok, xong vịt vào với. Sống trong che đậy đi những dối lầm, kẻ có lỗi lại trở thành người tổn thương. Gặp gỡ để chia ly để gặp gỡ. Khi hết yêu đừng bảo duyên số. Người đã nói thương em thì mưa giông cũng chẳng rơi. Lời biện minh sao chia tay chỉ thêm tôi. Gặp gỡ để chia ly để gặp gỡ. Sẽ có ai thật lòng thương em chở che. Tình đúng sai mấy ai lại gặp may mắn. Các bạn đi bắt vịt nè, người nhà nhé mọi người, đừng đánh bạn đó nha. Rồi em ăn cái gì mà cái đuôi em dài thế? Nghi cuộn vào luôn Tư, cuộn vào luôn. Nghi cuộn lại vào luôn, nghi. Lần nữa. Vào luôn. Cuộn lại vào luôn. Lần cuộn lại vào luôn, lần. Cái gì vậy? Anh đi. Chưa chết, cứ đi. Chưa chết. Ra biên rồi, bay biến rồi. Ba biên. Chết rồi, phải cho anh em ăn thịt chơi vừa bay biên kỳ quá. Không, bạn đó giúp á. Bạn đó đi bắt vịt là giúp á. Dạ giúp á. Trời ơi, anh Sơn ơi, nóng nực quá, anh tắm xong rồi. Ok, chị gửi thật cho lần với Nghi ăn nhá, chị được 2,3 triệu rồi kìa. Không, bắt xăm vịt là giúp á, chứ không có phải là phá đâu mọi người. Giúp. Tạm thời là để cho bạn đó ôm đi, tạm thời bạn đó ôm vòng ôm xăm vịt với là ôm hai bạn này vào đi. 2,3 triệu, 2,2 triệu. Hai người ăn chị là lên 2 cái tốp đó. Đi vòng ra biên luôn. Tú ơi đi vòng ra biên luôn. Tú ơi ra vòng biên ôm chị vào luôn. Ra biên ôm xăm vịt vào luôn, đúng rồi. Lần quay lại ăn cái móc khóa rồi cho to lên xíu mọi người. Đúng rồi. Tạm thời bạn này lấy vòng đi, em để thịt cho hai bạn này ăn. Hé cái lô trai họ đặng nha. Gà 98 thôi vào hỗ trợ xăm vịt coi gà 98. Từ từ để chị kéo cái thân dài ra đi rồi cho mọi người ăn cho nó dễ. Chị 2,2 triệu nhá, chị vịt 2,2 triệu nhá Nghi.
Đi bắt vịt này em nghi ngờ, em sợ, em sợ là chú Tuấn đây này chứ. Đi bắt vịt này là chú Tuấn này chứ ai. Cẩn thận đi coi chừng đâm nhầm đi lần ơi. Có nhân nhờ, nhân 7 anh cũng vẫn được mà 2 triệu mấy rồi, nhân 7 lên ngon lành luôn. Anh chè hả? Anh chè đi hả? Anh chè sao quá? Anh chè sao quá? Vui quá. Có để cho anh chè. Chè ôm mà bỏ vào một phát. Chè ôm mà bỏ vào một phát là phải đền cho 8 rồi chè. Nhân 5 là Nghi ở biên nhân 5 Nghi ơi. Nghi ơi, biên dưới nhân 5 là Nghi ơi. Em có nhân 2 chưa? Ở nhân dưới có nhân 5 kìa. Nhân 5 chạy sẵn xuống dưới luôn. Có nhân 2 chưa? Ok. Đợi chị xíu. Rồi. Em hồi sinh là kế anh kế bên Lan Anh mà. Đấy, em chui vô đường nào được ta? Lan Anh đón em hả? Sang gà cuộn lại đi cưng, cuộn lại dưới đây cưng.
Nghe chị nghe. Nhiều ngày dài trong nắng anh chỉ muốn thấy em một lần để vơi nỗi nhớ thương mong ngầm nằm trong những giấc mơ. Có. Dù rằng lòng vẫn biết chưa đến lúc ta là của nhau, nhưng rất muốn bên em để cùng em sớt chia buồn vui. Lòng chẳng hề lo lắng em nơi đó. Nghi ơi rải riêng một mình Nghi ơi. Chỉ cô đơn là vì em có biết không? Nghi ơi rải riêng một mình đây, các bạn kia còn bé đó. Anh sẽ nói với em anh yêu em từ rất lâu rồi. Nghi ơi có mình em có tốt á, mấy bạn kia còn bé lắm. Hãy nhìn ngoan đi nhé, vẫn yêu tương lai của anh. Chìm vào giấc mộng say, quên đi hết những buồn phiền. Chẳng tại vì duyên số cho đôi ta chưa thể gặp nhau. Nghi rải riêng đi em ơi, rải riêng đi, có mình em có tốt, mấy bạn kia còn nhỏ lắm. Nhiều ngày dài trong nắng anh chỉ muốn thấy Rải dưới đây là rải dưới đây chỉ có nhân gian là. mong ngầm nằm trong những giấc mơ. Dù rằng lòng vẫn biết chưa đến lúc ta là của nhau, nhưng rất muốn bên em để cùng em sớt chia buồn vui. Lòng chẳng hề lo lắng em nơi đó đã yêu ai chưa. Anh vẫn chỉ cô đơn là vì em có biết không? Chờ từng ngày trôi đi mong đến lúc anh gặp được em, anh sẽ nói với em anh yêu em từ rất lâu rồi. Nhiều ngày dài trong nhiều ngày dài trong Con đi cho em ké xíu coi. Rồi được rồi. Xíu được rồi. đã thương em từng rồi mà anh chưa nói ra. Vẫn cho từng còn nghèo ngọn lời giờ em cắt Hai rắn nhỏ ăn là ok. mưa bên ruộng đồng bầu tay chân lắm đêm. Làm đâu mơ mộng chỉ cần anh được nhẹ. Thời xuân thì con gái qua nhanh cũng như mây trời. Làm sao đừng tiếc nuối em ơi. Ngoài kia nhiều phù phiếm xa qua có chi tranh giành. Về đây tình nồng những say trọn đời bên anh. Nhờ người mãi chờ người mãi mới qua đón em về đẹp tình lứa đôi. Đừng phòng áo cưới lên lễ cao đầu mẹ cha sẽ Anh đồn chạy vô kìa. ta luôn có nhau. Lên bên trên anh ơi. Cái ổng lên bên trên anh ơi. Chờ người mãi mới qua đón em về đẹp tình lứa đôi. Đừng phòng áo cưới lên lễ cao đầu
Em đang có nhân 10 nha, để em tìm cái nhân 5 cái đã. Có hai cái nhân 10 luôn, hai cái nhân 10 cũng kinh thế. Ở trong bụng em nè, trong bụng em là ở viên dưới anh nhặt anh chạy lên nhỏ bé thế này là còn cái chi. Anh ăn đi, anh ăn thật bên kia đi. Anh có không có nhân 17 kìa. Em hai cái nhân 10 luôn, không có nhân 5 tiết một xíu tiết. Chạy lên trên nó Sang ơi, lên trên nó Sang ạ. Anh có hùng rải đi cho Sang với là Sang ơi, lên trên nó ăn cưng ơi. Hai bạn ăn đi, hai người ăn đi, hai người ăn anh Bảy Định đi. Sang với Lừng lên ăn Bảy Định đi. Thôi có nhân 10 ngay chỗ anh Nắng kìa, để em tìm cái nhân 5 cái đã. Nhân 10 kìa, Lừng ơi với Sang ơi, có nhân 10 kìa. Ngay chỗ chị với anh Nắng à. Ngay chính giữa chị. Đúng rồi, chạy xuống đó. Ăn ảnh trước đi. Ăn anh Nắng. Rồi, ăn một đoạn đi, chừa Sang một đoạn. Sang ơi ăn. Ăn một đoạn Sang ơi, Lừng lên top. Ồ lên top. Ăn cái giống gì mà lên 10 dữ vậy cưng. Ồ lên 10 chưa mấy luôn kìa. Lần em rải chung với Nghi luôn đi. Sang ở đó giữ thực đi bé. Cưng ở đó cuộn lại đây để cho nó rải thực đi cho nó bé vào hai người ăn. Em có nhân 5 mà anh ơi, em đang có nhân 5. Em nghĩ là cần đó, cái vòng rất là bé luôn á, cả biên cả bao cả bụng rồi nó bị nhỏ quá, bị ngắn quá, mọi người mở đất cho ok đi. Những năm hả? Biết à? Thì con hãy thực đi, con hãy thực cho bạn nào đó ăn đi. Cho các bạn nhỏ nhỏ ăn đi, con hãy thực cho bạn nhỏ nhỏ ăn đi. Ăn sang đi mọi người. Ai ăn bé 1 tuổi đi, cho bé đi học bằng cả nhà ơi.
Ăn bé 1 tuổi cho bé đi học mọi người ơi. Không than cho phim hoa đầy, cuộc tình xưa nay như làng mây. Lòng em đâu thì anh có hay, giờ người ta đã đến với em. Những ngày Chắc Hùng ơi, chỗ anh có con nhỏ nào không? Em sang đi cho nó gả đi học. khóc cho người ai khóc cho em, tiếc sau đời anh lắm bụi bờ. Ngọc xưa giờ đã hóa rêu xanh, cuộc tình xưa giờ phải tàn úa. Cô mong chờ đợi giấc mơ xưa, giờ đây đã hết thơ rồi. Chốn đỏ xanh đang cuống anh theo. Coi có ai gần con nó, con Toan đi cho họ ăn đi, đừng đi học để trễ. Đấy, nhưng 10 năm cho 10, Phan. Mẹ có bạn bé nào đâu rồi? Trong phòng mình có ai nhỏ nhờ? Ăn sang đi, có nhân 10 nè, để cho sang đi học mọi người ơi. Nhân 10 bên đây nè. Mi Hồ chạy vòng qua đây ăn nhân 10 đi Mi Hồ. Chạy vòng qua sang á, chạy vòng qua thân sang á. Đó. Sang thôi lên sang. Ok, học đi con. Lòng em đâu thì anh có hay, giờ người ta đã đến với em. Những ngày anh ở bên người, phải làm sao để đôi vắng vương, phải làm sao người hãy nói đi. Khóc cho người ai khóc cho em, tiếc sau đời anh lắm bụi bờ. Ngọc xưa giờ đã hóa rêu xanh, cuộc tình xưa giờ phải tàn úa. Cô mong chờ đợi giấc mơ xưa, giờ đây đã hết thơ rồi. Chốn đỏ xanh đang cuống anh theo, không say cuộc đời. Hello baby nha. Ok. Dịch chuyển với nhân 5 cái đầu. Trời ơi, có cái nhân 5. Khoan, lần giữ cái nhân 10 cho chị đây, có nhân 5 bên đây nè. Cái nhân 5 là nhân 5 để em hút cái nhân 5 cái đã. Ô để. Rồi. Khoan, cái nhân 10 còn không? Ôi giời ơi. Ôi tiếc thế. Thật là đẹp biết mấy. Em chưa có nhân. Chẳng thể nào bằng được
đây thầy. Đây em đi rộng đây. Nó toàn chưa Lực ơi. Ok. Anh cùng rút cái đuôi chỗ này đi để em có nhân ra đằng trước cái đã. Rồi Toan ơi, Lực ơi. Toan, Lực ơi, Lực ơi. Rồi bắt đầu anh lấy bụng được rồi đó. Dạ có. Khoan để em coi. Anh ơi, chạy lên đây có nhân 5 là ăn bi hồ luôn anh. Chạy lên bên trên này, anh chạy thẳng lên bên trên có nhân 5 luôn rồi. Chạy theo em lên bên trên nè. Đó, nhân 5 đó. Anh quay lại ăn đi để nó mất cơ. Vậy từ từ em rút thân lại nè. Đây em hết đuôi lại có nhân 5 ở này nha anh Có Hùng quay lại đi em hết đuôi. Em hết đuôi có nhân 5 có nhân 2 luôn. Rồi bên thân em có trời đất ơi, 3 con rắn con luôn, trời ơi, 4 con rắn con luôn. Sao rắn con mà kinh khủng thế. Bắt rắn con ở đây, bắt nó chứ đừng có bút điểm cho nó nha. Nhân 10 cái chỗ thân anh ở biên 1 giờ luôn là cái Hùng ơi. Nhân 10 cái chỗ biên 1 giờ nữa. Cái chỗ biên hồ nè. Người dừng ngược lối phố kiến tôi trên lối em tôi đi về.
có 12 điểm à, nó có 12 điểm là kìa. Anh lên trên ăn thật đi, anh lên trên ăn thật đi để nó cho em cũng được. Cẩn thận á, anh chè cẩn thận, có con rắn bé nha, có con rắn bé nha, xíu xíu á. Anh quay lại đi. Con bé nó ở ngoài biên của anh đó anh chè ơi. Có một tiếng cho xíu xíu à, nó có 12 điểm à. Lần chạy ra biên, lần chạy ra biên quất cái con 12 điểm lên. Khoan đấy, tới đi, gần tới là chị Bảo, tới nữa, chút xíu nữa. Cặp biên luôn. Rồi, ở đó đi em, ở đó đi, nó quay đầu lại đó. Rồi nó chết rồi. Ok. Nó chết rồi. Rồi toan đi Sony ơi, toan đi sao vật ăn thật luôn. Rồi. Thank you Sony. Trời ơi, rải thật hơi bé nha, còn tới 6 giây luôn. Đúng rồi, phải rải ra to xíu nữa là đẹp. Hơi bé mình ăn lên điểm thấp. Ôi anh nhớ Hùng có đồ hút không? Em có nhân 10 trong bụng em nha. Khoan để em nuốt đuôi ra anh ăn được. Ôi Sunny hồi sinh nó trong bụng luôn ta. Cái Hùng em hết đuôi rồi, có Hùng quay lại cái Hùng ơi. Nhân 5 kìa, nhân 5 chạy nhặt nhân 5 đi, quay lại nhặt nhân 10 còn nhiêu để lần nha. Anh ơi, nhân 5 kìa, nhặt nhân 5 đi, nhặt nhân 10. Đó, rồi nhân 10 đây. Lần chạy lên kia ăn thật lần ơi. Lần biên ăn thật, lần biên trên. Ăn đủ điểm đó anh, ăn đủ điểm đó. Ồ 9 triệu rồi anh ơi, 9 triệu rồi. Hết rồi. Lên tới luôn ạ, hai người giỏi thế. Ôi Sony ơi, quay lại ăn thật thêm rồi Sony ơi. Thôi lần ăn hết đi lần. Cái Hùng mới được. Cái Hùng lấy thật ngoài biên đi anh. Chị thấy rồi. Lên Kiên Toan rồi. Dạ mà hai trai đẹp thì chưa có gửi thường. Chưa hai trai đẹp này chưa có rải thực xong đâu, giờ không ăn được đâu. Ở đây để trong thân em có cái nhân 10 luôn nè. Đợi xíu cho hai anh rải đàng hoàng cái đã. Ồ 3 cái nhân 10 luôn bà con ơi. 3 cái nhân 10 luôn á. Anh đây độc thân vui tính, nhìn kỹ bề ngoài cũng xinh, đẹp người đẹp nên đẹp luôn cái tình. Xong chưa anh Hùng ơi, xong chưa? Con đi anh, con đi thôi.
anh đi nhà người mai môi tình người chung Rồi cháu cha. cô đi chịu anh không anh đi bé ơi Ôi em không có cái đồ hút chết rồi Cindy ơi. Ôi hút đi hút đi hút đi tiếp đi hút hết đi. Rồi hút hết đi hút đi cậu hút đi. Đúng rồi hết. Còn ôi thật còn nhiều lắm luôn á là ôi. Cái vòng này nhân lắm luôn á mọi người, cái vòng này nhân lắm luôn á, nhân nhiều lắm. Ôi chưa tính ra. Ok không đâu bé ơi anh đây chịu chơi nhưng mà không mời yêu anh không lậu em chỉ có lời vậy mà cho chị còn không bước tới anh đây đẹp trai lại còn vui tính Nhân 10 lắm luôn á nhà. Quá trời nhân 10 luôn á. Có dám nhúc nhích đâu, có dám nhúc nhích đâu. Hello content. Hello Ten. Happy sinh nhật. Happy sinh nhật. Bánh này hả? À tự rải hả? Ồ vậy hả? Ok. Ồ cái vòng gì đâu mà nhân lắm luôn á, nhân 5 nhân 10 gì đâu mà bao la luôn. Hello anh Phi. Hello Phi đẹp trai. Năm triệu hả? Nhanh thế, to thế. Đúng rồi anh ơi, em kẻ thù của em dày lốp luôn. Năm nay sao mà vui quá xá, đặc biệt hơn cả là được rước về nhà, cả mắt ba mẹ rồi còn ngồi vui cá miếng nước tí trà, thế là nên tình xuôi giá. Em còn ngày chi nữa, không có biết đường này anh làm xây đắp một cái đi bắt vịt kìa, đi bắt vịt đi. Ôi mà bố người ta để đi ôm vịt đi, bắt vịt là cái gì nhỉ? Ôm vịt đi. Phi đi làm mà hả anh Phi? Phi đi làm mà hả?
xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh ngắn tung bay đồ vui mùa lừng quanh, mùa đông lạnh qua rồi nè, tình mình cũng đã sâu rồi, còn chờ chi những người ơi ta cưới đi. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng, cao trầu anh cũng đã mang qua cầu mong hai bên đã thuận hòa, và nhờ cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta, sang năm cô thấy xinh gà ba má ta vui mừng ca. La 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 la. Hai em ơi có anh đây nắm tay mình cùng đi, dẫu gian truân dẫu không mang nói mà thôi. Dạ. Thật đang ở một bạn dưới 4 giờ có nhân 10 luôn nè, anh chạy thường có nhân 10 là lụm luôn anh ơi. Anh đâu rồi? Đó nhân 10 đó, nhân 10 đó. Đó. Trời rồi mất cái nhân 10 rồi, mất rồi. Mất rồi, mất nhân 10 rồi. Đâu chưa Tuấn đâu, để em nhìn coi là biết giả hay không là biết liền à. Cái đuôi của em còn thòn lòn luôn mà thật đã xong, thòn lòn luôn kìa, còn mập luôn lúc ở sau rồi. Wow, chuẩn bị nha, để chị tìm cái nhân 5 là chị soi em liền luôn nha. Đây. Ôi, hai cái nhân, ê Hùng cho anh cái nhân 10 đó Hùng. Ôi đồ. Thấy rồi, toan đi Sunny ơi, toan đi Sunny ơi, rụng đi, rụng. Rồi, thank you Sunny. Ôi, bên đây còn cái nhân 10 này, nhân lắm luôn á. Trong bụng chị còn cái nhân 10. Ôi, cái nhân 10 đâu rồi? Đây. Rồi, lụng đi. Rồi, thank you em luôn. Chai nào cũng đẹp hết. Wow. Lên kinh khủng không mọi người, lên điểm ơn sườn luôn. Quá đẹp. Hôm nay anh chè ôm em uy tín luôn nha. Anh có Hùng mà. Có Hùng an 9 trên mấy luôn mà. Anh chè nhớ hồi bữa em ăn con thực mà cái con đen khui nó quất em hơn. Trời ơi, còn đêm em ngủ em ôm thấy con đen luôn á. Em bị ám ảnh rồi. Chè nhớ bữa bút lên mà còn có 1 triệu đủ điểm, anh nhớ không? Alo.
Ủa bây giờ trong bụng em có một con tốp mà em có nên ăn không mọi người, hay là để con bé vào hả? Ok, tại nhân nhiều quá mọi người nên cái lòng tham mình nó trội lên á. Alo, hello anh Toàn. Anh Toàn ơi, giờ còn 30 mấy chai vụ đó, em giải quyết như thế nào anh nhờ? Sao anh? Là mỗi một ngày em uống một chai hả? Hay là em đào một cái hố, em đào một cái hố em ủ rượu như là rượu ngàn năm á hả? Ôi Tuấn này Tuấn thật chứ không có Tuấn giả đâu. Tuấn ơi để chị ăn anh có hùng ơi, em ăn két nha Tuấn ơi. Thằng Tuấn gà nó vào rồi. Không, bây giờ em sẽ đào một cái hố nào, chỗ đất nào mà đất lành chim đậu, em đào cái em ủ rượu ngàn năm hả anh? Khi nào mà anh em học bạc cái mình khui lên mình uống, mình đào lên mình uống. Nhân lắm luôn á, nhân 10 đâu rồi, nhân 5 đến giờ hai cái rồi. Ôi nhân 10 đây nè, nhân 10 đây nè, mà còn nhân 5 còn có 8 giây thôi. Để em nhập cái nhân 5 cái đã. Nhân 10 không, còn một con tốp với hai con bé để em ăn. Nhân đâu hết rồi. Vâng. Đây cái nhân 10 chậm dàm đây nè, nhân 2 cái nhân 5 đâu. Nhân 10 gốc đẹp nè, nhân 10 gốc đẹp nè. Chứ đi đừng ăn cái nhân 10 của Thanh Thịt nha, ở góc dưới đó. Là nhân 10. Đâu rồi, nhân 10 đâu rồi, còn không có còn không anh? Ôi, nó là mất rồi. Ok
ok, nhân 5 nó còn có 12 giây à. Đây, trứng bụng hả? Rồi Sunny chạy qua đi chuẩn bị ăn ké nha. Ok. Các hùng toàn giúp em các hùng ơi, toàn giúp em các hùng ơi. Ok. Chú Tuấn ơi nhảy vào ăn ké chú Tuấn ơi. Sunny lên ăn miếng đi Sunny. Sunny ơi, chú Tuấn lên ăn này. Sunny ăn luôn đi. Chú Tuấn thôi cuộn lại nhờ. ba mươi tám 47 lên được 3,7 triệu, 3,5 triệu. Ôi, cảm ơn anh Hùng. Cảm ơn đi làm. Chú Tuấn ơi tìm nhân ăn Suri rồi chú Tuấn ơi. Chú Tuấn đang đi 28 á, bên trong đang cuộn á. Chú Tuấn đi 28. Ở trong đây là cuộn rồi, tự đi cuộn tự động rồi. Rồi phải nói là cái vòng này em phải nể luôn á mọi người. Trời ơi, nhân 5 nhân 10 đó tao nói. Tính này Tôi tính đi con rắn bên ngoài rồi, đang đi con bên ngoài rồi. Sao? Em nói gì? Bảo nó đi rắn đen vô là mình 100 lít. Không, bây giờ sâm bịch trong đây không có 5 lít đâu, anh chè kìa. Ê, bọn bay có phá cái gì? Đi bắt ổ đi rắn đen đó mọi người. Anh thợ hàng kìa, đón anh thợ hàng cuộn vô rồi để coi anh thợ hàng top mấy. Ồ, thợ hàng đẹp trai top 3 kìa, top 2 kìa. Ôi, anh thợ hàng anh top 2 đấy, 8,5 triệu. Anh hết đuôi kìa mọi người. Đúng rồi, AZ đang bảo kìa. Anh chè tăng tốc ở đó lên gặp thợ hàng tăng chè ơi. Đó, anh tới rồi kìa, anh tới rồi đón anh vô kìa. Đây, anh chè đón đi. Bên đây là người nhà mình luôn rồi, đón được rồi đó. Anh đón được sao anh không đón? Đúng rồi, chỗ đó béo quá không được. Chưa được vòng sau rồi. Vòng sau đi mọi người bảo kê cho ảnh vòng sau rồi. Tại anh AZ đi gần quá không được đâu. Chỗ đó anh chưa anh Toàn chắc luôn, anh hết được rồi. Thôi an toàn lên thôi. Rồi có cấm tụ tập vào kìa, cấm tụ tập tới thôi. Đón anh Rắn Sinh luôn nha, đón anh Rắn Sinh vào cho em luôn nha mọi người. Bốn bạn vào bữa đây nè. Ô mọi người đông vui quá, cả nhà mình đông quá. Chú Tuấn đang đi còn bên ngoài nè, đang vào nè, không đi không được đâu. Lần tìm dám ăn Sony lên từng lần.
Lưng ơi chạy thẳng lên đi, có nhân 5 rồi, lưng chạy thẳng lên luôn em. Xíu nữa có đầu hút, có tăng tốc luôn. Đó. Cả nhà đón anh Răng Sinh vô cho em nhá. Để em đi rút thân lại. Ok. Xinh thiệt xinh ai cũng ngắm nhìn, chú rể quá trời. Bạn em mấy nghi bạn em mấy hay bị lắc á. Vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai Hay bị cũng lắc. tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoái, nhậu tới sáng xong mình đi tăng hai. Anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không? Đây, đang đánh địch đông mà anh bung kiểu này chắc bê mình cái nó cười mà. Anh lớn nơi thành đô, còn em miền quê xa xăm. Thương anh đêm đêm em mơ rồi ta kết tình trăm năm. Anh gã thằng anh chui vào để anh rải thực đấy, anh rải thực với ôi ơi, anh tưởng đâu là anh có tốt. Anh Nắng ơi, nếu mà em có nhân em ăn gã thằng anh đừng có toan nhá. Anh không biết đâu, anh nghe trên live rồi. Gã thằng rải một mình đi, mấy con đó mình chưa có tốt anh đâu. Bây giờ anh để cho anh rải một mình đi. Đúng rồi, AZ đang chạy xuống á, đang rải cho hai bạn đó ăn nhau á. Lấy chồng chưa năm nào cũng nghe mà em cần thưa hỏi em cớ sao. Trên dưới có đồng đội của anh đó dưới đó đấy. Rồi có anh cắm tô tập vô luôn rồi. Kệ nó anh ơi, kệ nó nhà nó có điều kiện mà, kệ nó đi. Đó, lấy cầu vòng của em nữa kìa. Trời ơi, bạn lát. Thôi, đừng nhá bạn. Đừng làm chuyện khó coi. Ô, ai gần gã thôi hàng lắc đầu giúp em cái đi. Anh Nắng ơi, lắc đầu giúp em anh Nắng. Đây. Ủa sao anh Nắng con chi vậy? Ăn thật kìa mọi người, ăn thật kìa. Ăn thật con Nắng kìa. Đứng ăn đi Tính. Ăn đi. Ủa sao anh lo rồi?
cho người ta đuổi việc luôn. Có nhân 5 trong bụng em kìa. Trong bụng em kìa. Cảm ơn anh gã thợ hàng nhá. Đúng rồi, lúc trước em gặp đi là hay để chỉ Sài Gòn á. Cái bạn AZ này có tốt rồi đó Tuấn à. Tuấn ơi, bạn AZ có top 5 rồi kìa Tuấn ơi. AZ top 5 nhé mọi người. AZ với cấp tiếp tục để ở chung. Cái vòng này nãy nhân duyên kinh lắm rồi. Em chuẩn bị này 3 phút đó sẽ ra nhân nhiều. Có con rắn bé Lừng ơi, có con rắn bé Lừng ơi. Để nó đang chạy lên đấy. Nó đâu rồi ta, rồi chắc nó đâm vào mông chị Toan rồi đấy. Toan Sandy ơi. Mới có 800 mà. 800 thôi. Kiểu như còn nhân 10 đó, còn nhân 10 nó phải thu gom chứ. Bản năng á, bản năng ăn thật là vậy đó. Trong trường còn đọng lại ở trong lòng này. Bao kỷ niệm của thời học sinh vẫn đong đầy. Bên góc ban từng chiều mình ngồi vui hoa cá. Xa cách rồi môi. Khả năng anh em mình tới đâu hay tới đó đi. Chúng bữa hả? Ok. Em rút đuôi đi chị bên em được. Bao nhiêu cũng được á, như kèo nhà chị vậy. Bối rồi. Lên 50 cái lên 10 là bao nhiêu cũng có tiền.
Gần được bao nhiêu có thằng bé Sony vào ăn lại lần đây. tôi lại thương nhớ tình cảm mà phải xa nhau cảm xúc vỡ òa nước mắt rơi thầm lặng ngày nào ta mới hợp chung giờ đây phải cúi chào nhau tình cảm hứa mãi không phai dù tương lai có trong gà thì mãi giấc mơ chúng mình được bay ca Tức bắt là mình lên 50 đi 50 cái là bắt đầu lên 10 lên 10 lên 10. tôi luôn ghi sâu vào trong tim. Trên đó có nhận em bảo chị với. Xa nhau cảm xúc vỡ òa nước mắt rơi thầm lặng ngày nào ta mới hợp chung giờ đây phải cúi chào nhau tình cảm hứa mãi không phai dù tương lai có trong gà thì mong giấc mơ chúng mình được bay ca xa nhau cảm xúc vỡ òa nước mắt rơi thầm lặng ngày nào ta mới hợp chung giờ đây phải cúi chào nhau tình cảm hứa mãi không phai dù tương lai có trong gà thì mong giấc mơ chúng mình Nhân đâu rồi? Nhân đâu rồi? Em có nhân 5 này, nhân 10 đó. Lại 5 nữa nè, 10 đâu. Ai? Then hả? Then không đánh em đâu. Một là vào cho điểm, còn hai là có nhưng mà đồng đội của Then đánh nha. Then đẹp trai, Then cool Then Hippie Summit. Tìm người giờ này người cũng xa rồi sao cứ mong mỏi lòng người dần dần đang ngược lối nửa rơi trong em đó sống xa sao lại dẫn ngang trời nhưng nhớ một người chẳng về những mong chỉ về ta Đồng đội của Then thì quánh hết, nhưng mà có Then thì em gặp lắc đầu, lần đó cũng lắc đầu với em nên không đánh. Còn các bạn bên kia là từ nhỏ tới lớn là quánh hết. Không mà hôm trước em thấy là hỗ trợ bút điểm nhưng mà cho thật là bảo kê các thứ đó anh, mà sao em thấy lần sau cái tự nhiên em thấy là bánh lộn kỳ vậy ta, không hiểu luôn á. Đi ra bên VN toàn bộ bánh lộn với em hết, nhưng mà anh Nhân Đình lại là giúp em. Anh Nhân Đình nhân 10 đâu mất hết rồi các bạn. Người dừng ngược lối vô kiến tôi trên lối em tôi đi về ai không rồi hay làm gì rất là quên tình tôi lời anh từng nói làm ra rồi Nó chuẩn bị không biết là bên nó ăn được bao nhiêu điểm rồi mọi người. Nhưng năm có nè, nhưng 10 cũng nó mọc lên một phát này nó thật là đẹp, xinh đẹp quá. Tự nhiên 10 hiếp thế, hiếp thấy
ai đi con bé vào ăn lừng cho mọi người. Ở đây đang ăn cờ, anh đang ăn cờ. Đâu đang cũng anh đánh nhau là bạn anh phải ổn cơ, anh đánh mà nó chỉ lắc một phát thôi cơ. Đây lần quay lại chuẩn bị lắc đầu với cấm tụ tập giúp xong bịch nó lần đừng chạy lại đi lần để chị nhặt cái nhân năm em lắc đầu hộ chị một phát. Rồi khoan rồi lắc đi lắc đây nó. Rồi nhân năm lắm thế, ăn xíu thịt thôi. Rồi cảm ơn anh tấm tụ tập với là AZ nha, cảm ơn, thank you AZ. Không biết chú Tuấn nó bao nhiêu á giờ. Chú Tuấn ăn lần đúng không? Chú Tuấn ăn lần đúng không? Để chị rút thân lại nha. Ôi em tưởng đâu Phát Hùng nãy giờ đi ngủ rồi chứ. Đúng rồi. Bên em cũng có chơi có phá ai đâu mà nó giả tên nó đi nó đánh thôi chứ bên em chơi em đó em bảo kê mấy lần trước kìa cũng thấy người để tên để tem tranh đồ đó đón vô nó vả mồm em mấy lần kìa, nó vả mồm em mấy lần kìa, nó giả đấy. Bảo kê con thật vào, bảo kê cách nhiệt tình lắm mà cái em vừa đi chua đó một phát là ke liền xong. Quất nó đi, quất. Năm chục, 60, 70, 80% anh ơi. Vâng. Em trao giải thưởng cho mọi người nè, đơn ốc chó có 100k cho mọi người. Ai đơm top 9 có 100k nha. Tuấn ơi có nhân 5 ở dưới cái đuôi của em nè. Ôi mất rồi. Có cuộn không? Mận đó cuộn không?
Nếu mà bạn đó cuộn thì đón, còn nếu mà bạn đó bảo kê thì bảo kê. 3 giờ, đúng 3 giờ luôn á. Vâng. Chị gái ơi ôm đôm thằng ốc chó có 2 ly trà sữa. Đôm Lê Khuyên ơi. Quất thằng ốc chó 2 ly trà sữa cho Lê Khuyên ơi. Sữa tình sữa nghĩa nha, chứ không phải là nó quan trọng gì nha. Trà sữa. Ủa chú Tuấn ăn lần hả? Chú Tuấn có tốt cho ta? Ủa sao em cuộn lại chưa? Lại là đi 2 táp à? Chưa, trong đây có hai người đó, em với chưa đúng. Bắt top 1 hả? Alo anh Ngốc nha. Ngốc cho các em kèo 100 triệu đi. 100 đô được rồi. Ngủ giờ này dậy rồi trời. Ngốc cho em kèo 100 triệu em đánh rồi. Cho kèo 100 triệu đánh rồi, mốt về Việt Nam đi trả kèo cho. Trời nhân quá trời luôn không. Đôm thằng top 10 đi, đôm top 10 Lê Phiên ơi. Hello anh Ú, hello mọi người. Ngủ gì tầm này anh ơi, béo lắm rồi. Đừng có tả lên ngủ hoài. Rồi, Tuấn ơi, ăn lần rồi Tuấn ơi. Ủa sao rắn nhỏ đâu đó, chị đi to lắm mình làm gì có rắn nhỏ rồi xin ta. À. Ok anh Ngốc ơi, yeah. Hả? Ôi sao mình đâu biết. Ok. Hẹn. Ok, bố anh Ngốc về Việt Nam xin mình trả kèo. Lên được 100M có thêm 500k nhé mọi người. Mốt Việt Nam về Việt Nam xin mình trả cho ly nước mía như tô hủ tiếu gõ.
người em lên được 100 mờ là thêm được 500k nữa nha mọi người. Xây tự động rồi đó trái nào. Bây giờ trong vòng của mình còn có một công thực là xử lý như thế nào anh em? Đợi đấng nhỏ vào đúng không? Vào đi mọi người tập trung vào là làm thực giúp em đi. Bảo Bảo vô đi cưng. 2 triệu chị ơi, bây giờ 2 con nhỏ vào ăn chú Tuấn nha, chú Tuấn có mới có 2 triệu thôi. Chú Tuấn mới có 2 triệu, 2 con rắn nhỏ ăn được 2 Tết rồi mọi người. Bảo Bảo cho xong vịt con thần Bảo Bảo. Ok, cái mặt gì sao quá. Mặt không cưng gì hết trơn. Mặt nhìn không cưng. Trời nhân 10 nữa đây, nhân 10 nhiều thế. Chị Lê Khuyên ơi, chị Lê Khuyên ơi, hay đi trà đỏ chị Lê Khuyên ơi. Em làm sao em ráng kiếm chồng cũng chơi rung như là chị Lê Khuyên với anh Sơn thế nhở? Hai ông bà lái run luôn. Ăn cùng ăn, ngủ cùng ngủ, làm cùng làm, chơi rắn cùng chơi rắn. Sướng, hạnh phúc. Đá xong vịt rụng rượu một cái là tính là tội đồ quá. Chưa tính là em là tội đồ á. Gì xấu quá, nhìn xấu quá à, giống khi màu quá à. Mặt ta xinh vậy con mặt ra. Trứng gà là hứa lèo, trứng gà hứa lèo. Ủa sao giờ này mình không có thấy nhân 10 nhân 5 nó bất tử thế nhỉ? Ơi có nữ y tá vào kìa, nữ y tá vào kìa. Từ từ đi, 2 con rắn bé vào ăn em trứng gà. Từ từ đi.
Tôi Tuấn mới có 2 triệu à anh ơi. 2 triệu rồi em ăn đâu có lên điểm được nhiều đâu. Cứ chờ đi, cứ chờ đợi đi. Đám bé nhưng mà anh chưa đón đám bé vào sao em? Hai triệu này là 2 đám bé, 2 cái top đó. Chỉ cần nhân 7 thôi. Đó chết chưa? Ai đơm đó? Ôi, ai đơm vậy? Chị Lương Nhiên đơm hả? Nó chết à? Đây, lừng vào đây. Đấy, nữ y tá vào nè, 2 con nhỏ nè anh chè ơi, đón 2 con nhỏ vào này. Ơi Bảo Anh kìa, Bảo Anh đừng chui vô, Bảo Anh đừng chui vô cưng. Để đón người Bảo Anh ơi. Đấy chú Quỳnh ơi, anh Quỳnh vô nè, hai Lan Anh vào nè. Đúng rồi, 4 người nè, 4 người. Rồi để em rút thân lại đi nha, để cho mọi người tìm cho. Chú Tấn ơi, kể thật đi cưng ơi, có rắn con vào rồi đó, có rắn nhỏ vào rồi. Tấn ơi, thật đi Tấn ơi. Ăn thật chú Tấn 2 triệu. Đây, Suni đây đó nè. Anh Hùng vào nữa nè. Nếu anh em rồi chú đi vòng qua đây, em đang rút đuôi á anh Quỳnh ơi, cái gì tìm nhân em. Không em không có bỏ bụng, như em rút một cái thân thôi. Em chỉ rút một thân à, em không bỏ bụng đâu. Toàn rồi Tấn ơi, Tấn ơi. Đó, anh Quỳnh có nhân 5 luôn. Rồi, hay, ngon quá. Em ăn đầu trên kia. Rồi, đó, đúng rồi. Ăn thêm đi, đủ tốt rồi, lần đủ tốt rồi. Rồi ai có tốt thì rải nha. Dạ. 2 triệu 1 là anh rải đi, nữ y tá vào tới này, nữ y tá vào ăn. Nói chung là ai có tốt thì cứ rải ngay cái bụng giữa đi, còn không tốt thì rải 2 đầu giúp em nhé. Hello anh Truyền chào xin vận phát anh Truyền. Chào nàng Sam, hello anh.
chúc anh ngày mới vui vẻ, mua bay bán đất anh ơi. Ok em. Lần ơi, một xíu em ra em đổi cái con ếch màu vàng giúp chị Lần nha. Em ra em đổi con ếch hả? Không, chị muốn nhìn cho nó đẹp chứ đâu có nhập đôi gì. Đất của ai đấy chạy mà làm gì nhập đôi được. Cái con ếch màu vàng skin hay đi đó. Cho nó xấu hả? Thôi gì cũng được, cứ đi đâu nhân năm đâu để em ăn tốt cho để em kìa nữ y tá. Thôi nữ y tá ăn đi, nữ y tá ăn chú Quỳnh đi, nữ y tá ăn đi. Nữ ăn đi. Đúng rồi, nhường cho sinh vật ăn. Trời. Chào luôn cả anh em. Ok anh ơi, em cảm ơn anh Truyền nha. Không biết là cái top to quá, top tới 6 triệu mấy rồi. Có thể là có tốt. Nhân hai nó ảo lắm mà nên nó tăng cái số điểm lên dữ dằn lắm á, có nhân hai đó, còn không có là em. Cảm ơn cả nhà nha, cảm ơn mấy anh trai đẹp và rắn tốt mà. Anh Sơn có tốt luôn hả anh Sơn? Ok. Hướng nào hả? Hướng 3 giờ có nữ y tá. 3 giờ có nữ y tá. Ô có con nó con. Vừa rút đuôi cái anh Lan Anh được anh Sơn vừa rút đuôi cái con nó mọc lên. 3 giờ ăn nữ y tá nha. 3-4 giờ. Đó, xuống dưới anh Đông Xuân ơi, xuống dưới anh ơi, xuống bên dưới anh. Người nghe anh nói câu này, vì đã thương em rồi, anh xin nguyện yêu chỉ mình thôi. Người là người ơi, làm sao giữ câu cái câu cho tròn đến ban đúng rồi anh ơi. Thôi có con bé kìa nữ y tá. Ôi 2 con nhỏ luôn, nữ y tá bê nó giùm sao mịch coi. Anh chè có con nhỏ đó anh chè ơi, có con nhỏ anh chè ơi. Trời ơi,
em vừa rút đuôi cái là có con rắn con liền nè. Lắc đầu đi, lắc đầu đi. Thank you nữ y tá nha. Ba luôn. Thôi, giữ lại con đi, giữ con em đây. Giữ lại con đó đi để em mang hai con này cái đã. Chạy luôn hả? Chạy luôn hả gì? Vậy là phải đợi đứa bé vào anh giờ. Phải chờ đứa bé vào anh nhờ. Ok em giùm con ha. Cho giữ lại. Đây có nhân 10 nè. Trong thân em đang có nhân 10 rồi để em giữ nhân 5 Ông Hoàng xã thì đừng đón ông Hoàng nha mọi người. Ông Hoàng xã nữa nha mọi người. Có em đang có nhân 5 nè. Ông Hoàng xã đó nha mọi người. Hai con tốt chuẩn bị Toan giúp em nha. Rồi Toan đi các bạn ơi. Ý hai anh ơi. Toan đi anh ơi. Rồi em cảm ơn anh Trọng Sơn với anh Lan Anh nhá, em cảm ơn. Chờ đứa nhỏ vào với ăn con nữa để hết thịt. Ông Hoàng cuộn lại cái mình nghe nói ông Hoàng giả cái ban đó chạy ra rồi mọi người. Ý là chị đi rộng lắm luôn á. Tại cái đoạn này là đẩy rút đuôi nè. Em bắt nó đi. Hai con. Cẩn thận. Ông Hoàng ơi, nếu ông Hoàng thật comment giúp cho bịch cái ông Hoàng ơi.
ok em. Hello anh. Rải thật đi Lận ơi, chết con nhỏ chưa? Chết nó chưa? Chưa đang giết con nhỏ rồi đã. Xuống đi chạy xuống đi ăn thật này, xuống đi xuống biên dưới này, xuống đi khóc miếng cho to lên, xuống đi. Ok vậy nó tan hết rồi kìa. Chạy xuống dưới rồi còn không? Còn không? Biên dưới luôn. Là cáo hả? Hello anh Kim. Cáo và cáo giúp không hóa đâu mọi người. Vậy là cáo đi tên Âu Hoàng nha. Cáo đi tên Âu Hoàng cả nhà ơi. Dạ vậy là giúp chứ không phải phá đâu. Rồi ok vậy em để thật đi. Chị ăn em mà cho Sony ăn lên một xíu. Phúc Lộc này là giả thật mọi người. Phúc Lộc vô Discord chưa vậy? Phúc Lộc ơi. Phúc Lộc vô chơi là vô Discord không mọi người đừng đón Phúc Lộc giúp em nha. Em bị Phúc Lộc bê một lần nên em bị ám ảnh rồi đó cả nhà. Phúc Lộc thật comment giúp sao bịch cái Phúc Lộc chơi là phải vào Discord của sao bịch liền cả nhà đó. Người cẩn thận hả? Phải Phúc Lộc thật không? Hôm trước em bị Phúc Lộc bê một lần nên em bị ám ảnh đó. Có em đang để dành đó, em đang đi tìm cái nhân nông nè. Anh chừa cho em. Dạ mất rồi, em tìm cái khác. Dạ. Khoan để em nhìn coi Phúc Lộc có comment lên cho em không. Alo Phạt mượn cả nhà cho em mượn cái mic cái coi ai mới nói gì đấy. Alo. Phúc Lộc ơi, Phúc Lộc comment lên giúp cho một cái Phúc Lộc. Đúng rồi, Phúc Lộc vào Discord hoặc là comment giùm mình cái đi.
Đúng rồi, hỏi giúp em cái. Thật hay giả? Phúc Lộc thật đúng không? Ok. Max số 4 nè. Rõ. Em bị Phúc Lộc giả bê một lần nên em hơi kiểu như là hơi lạnh chút xíu á. Người dừng ngược lối vô biên tôi trên lối em tôi đi về ai hướng rồi hay làm gì giờ lãng quên tình tôi lời anh từng nói làm sao rồi mà tại sao em vẫn tin được nó bây giờ đơn đâu em Xin đi chị ăn cái em ăn ké một xíu nha. Xin đi em ăn ké một xíu đi đặng em để thật lên cho mọi người em. Cả nhà đi chạy vòng vòng có nhiều người bảo ơi chừa cho em đó. Mọi người cuộn gọn lại giúp em đi lung tung gì biết từ này mới có nhân. Bé già rồi gọn lại đi bé già ơi. Mở đất thêm cho anh chè đi mọi người. Em thấy cái vòng nó càng bé đó. Mở đất ra mọi người. Mở đất ra đi. Em thấy là càng lấy đất càng tốt á. Vòng hơi bé đó. Chạy có một vòng rồi hết. Thêm pin nữa. Cả nhà mở ra 2 gốc pin cho anh. Ủa Sunny có tốt luôn hả Sunny? Có nhân 10 với cho nữ y tá đây nè. Đúng rồi, thêm biên đi cái vòng nó hơi bé, ngắn. Nó có thật và chật chội. Trăm anh ơi. Dạ. Sao vậy anh Chính? Sao là anh đó? Sao anh Chính lại? Anh Chính sao lại kêu trời vậy nhờ?
Vâng, ok, để em chạy lên, Dạ. Đâu anh? Anh ăn nhân 5 đi, rồi toan đi, em chờ anh cái nhân 5 mấy em có rồi. Ê, để em rồi. Ôi, vừa hết luôn. Ôi, ăn đi anh sao rồi? Em có nhiêu người thôi, vừa mất cái nhân 5 luôn. Ồ, bởi vì em nhặt rồi mà nó vừa mất. Ăn đi mọi người ơi, em xin lỗi hai anh top nha. Trời ơi, bị lỗi rồi. Đây chỉ có nhân 10 thôi, 2 cái nhân 10 luôn. Em vừa nhặt cái nhân 5 nó lại mất trời. Không, em nhặt cái nhân 5 rồi, em mới quay qua em nhặt cái nhân 10 mà em mới chửi cái nhân 10 đó trên ý cái nhân 5 đó trên sơ. Ồ, lại nhân 10 đó kìa. Rồi, sorry mọi người nha, hai anh top. Bị lỗi cả nhà ơi, em đang định thật bị lỗi hả? Nôn quá. Đây có người. Phúc Lộc Toan nè. Phúc Lộc ơi. Đăng anh ơi, bê con bé giúp em luôn. Đúng rồi. Trời ơi, sao rắn bé nhiều thế? Anh Sơn ơi, quay lên bắt cái con nhỏ kế bên đuôi có bằng vàng giúp em cái nữa anh Sơn ơi. Anh Sơn bắt các bạn qua bắn nhỏ. Ok, không đâu bé ơi, anh đây chịu chơi nhưng mà không mời, yêu anh không lộ em chỉ có lời, vậy mà cho chỉ còn. Anh Sơn bắt con nhỏ ngay cái đuôi bằng vàng giúp em cái anh Sơn. Anh độc thân nhưng lại rất trung tình, thương ai là anh thương hết mình. Anh đây độc thân vui tính, nhìn kỹ bề ngoài cũng xinh, đẹp người đẹp nên đẹp luôn cái tình. Trời ơi, Bi đi ngủ đi Bi ơi, đúng rồi Lạng Sơn 1 á. Cẩn thận anh ơi, cẩn thận anh. Cẩn thận. Còn các bạn tên tuyển thủ này tên nước ngoài này là ai cả nhà? Ok, nói là em biết chứ thì em không biết. Ngủ gì tầm này vậy Bi? Trời ơi, anh Sơn anh bê con nhỏ không ta rồi kìa. Nữ y tá ơi, giết con nhỏ con rắn lạ nữ y tá ơi. Lạng Sơn 12 nè. Bạn này không lắc đầu mọi người. Lắc đầu bạn này không lắc. 2 con luôn, một con xanh nữa, một con xanh con tôm nữa. Kit này là ai đây? Kit KTVT là ai đây? Ôi cái bạn vàng Kit này là ôm em, muốn ôm em rồi kìa mọi người ơi. Vậy không? Đón bạn này vô luôn. Ôi bạn này nữ y tá ơi, Quốc bạn này gọi là nữ y tá. Ủa dạ hả anh hả? Ồ vậy em nói Kit là ai không trả lời em cái trời ơi. Nữ y tá đi theo đuôi em ôm 2 con rắn lạ này nữ y tá ơi. Nữ y tá ơi. Nữ y tá đi theo đuôi xong bịch đó bắt 2 con rắn lạ nè. Nữ y tá đi
theo đuôi sao phịch bắt hay ôm hai con lạ nè. Nắm xây đắp một căn nhà, trong đó có đôi mình và bằng tiếng cười trẻ thơ, sống mà không cần nghĩ tới những chuyện vu vơ. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Tách nó ra. Rồi, viết. Hai con rắn luôn, hai con rắn lạ luôn mọi người, hai con rắn. Xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh ngắn tung bay đồ vui mùa lừng quanh, mùa đông lạnh qua rồi nè, tình mình cũng đã đâm sâu rồi, còn chờ chi những người ơi ta cưới đi xem. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng, cao trầu anh cũng đã mang qua cầu mong hay bên đặt tình hòa, và nhờ cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta, sang năm cô tí xin đờ ba má ta vui thắm ca. Màu xanh với là màu trái tim luôn, hai con là. Đúng rồi đó. Đó bên đó Phúc Lộc vô là vô Discord chứ không có ở ngoài đâu. Nó sợ nó bị giả đấy. Chị và mọi người chơi ok em ơi. Tới giờ làm đúng không? Rồi hai anh viết cái hai con rắn bên đó. Quốc nó cấm tụ tập ơi, cấm quốc nó cấm tụ tập ơi, quốc nó. Anh Sơn vô xử lý hai con này này. Bây giờ em đi vòng qua thân của anh luôn nha. Kiết ơi, em đi vòng qua thân của anh nha. Hello anh Phạm Hiền nha, hello anh. Chết cha, nữ y tá chết rồi. Nữ y tá toan rồi mọi người. Dạ không, bây giờ có hai con lạ nên nó chưa chết làm sao đây thực. Anh vô đây quánh nó nè.
bây giờ anh kít rồi, anh để em rút đuôi chỗ này là anh qua anh ôm nó luôn nè. Anh nhặt cái quay đầu đi, đây cái chỗ này chưa được nè. Có quay đầu chưa? Có quay đầu chưa? Chưa có hả? Đừng xuống. Có quay đầu đi. Nè em rút đuôi là có đất động cho anh chạy xuống nè. Ồ. Bây giờ hai con nhỏ vào chui vào đánh hai con này nè, đỡ với cá toan rồi con là bố đỉnh cho nó. Nó màu nhỏ vào đây. Lên đâu? Ok là đi gọn lại đi là cho xong mình ôm luôn. Làm gì? Tại vì đó nó chết đi, hai con đây nè. Có cái quay đầu nhặt chạy vô. Hai con lượn đang thực của anh Sơn này. Đây nè, cứ đi một vòng đi, quay qua đây cái chị rút đuôi ra qua ôm nó luôn nè. Chích nè, chạy vòng qua bên kia đi, quay trở lại đây xong bịch rút đuôi rồi quay qua ôm nó luôn nè. Quay đầu lại là ôm nó luôn nè. Tới chưa? Rồi anh có Hùng đi vòng qua rồi. Rồi hai con chết hết rồi đúng không? Rồi ok hai con chết hết rồi. Ok. Rồi anh để thật đi, em tìm nhau mà. Rồi hai người để cặp đi, anh đi Chu Quỳnh gãy Dung đi. Ba người luôn hả? Thôi Chu Quỳnh rải sau đi, để ăn hai con thực này cái đây. Ngoài kia bao người đang duyên tình, chuyện tình mình sao anh cứ im thinh, mong trâu trâu sẽ duyên với đôi mình dựng rạc đánh tranh ở pháo tới linh đình. Em không mong cho bạn để đỏ cổ, nặng nước chết chứ có được gì đâu, chỉ mong anh thương em đến trọn đời, còn đàn cháu đóng như vậy là đủ rồi.
chưa đủ ghẹo mà nghĩ cái chạy. Ồ, đây hai cái nhân 10 luôn nè, để em chặt cái nhân 5 ra. Có luôn nè, rồi hai chai đẹp toan giùm em cái. Toan. Chỉ có bên anh làm em mong chờ. Có bao giờ anh cũng nhung nhớ đến em đây chờ ta nên duyên đắm say. Mong ước đâu xa chỉ cần ta yêu cho đủ. Chẳng khó To quá hay mà không hết luôn ấy. em sẽ bên anh tay cầm tay qua gian khó. Chung phút đôi mình mãi bên nhau như ngày. Để được to quá, em không hết. Cảm ơn các hùng bữa nay với là trời, có con bé nó hồi sinh rồi. Dạ. Lần còn chơi không lần còn chơi không lần ơi. Em vô đổi vòng cho anh nghỉ anh đi công việc à. Có nhân 10 rồi nhưng mà em đợi đón bé vô, em đợi đón con vô mới ăn được. Ok. Đưa cái đầu cho nó hôn cái. Vậy nó đủ chết rồi, như vậy nó đủ chết rồi. Dạ. Đúng rồi, em vừa chút đuôi là nó ra nó mọc ngay luôn á. Thứ ba phu thê giao bái thế là đôi ta đã đủ chung một giường. Hai họ phía dưới nhìn nhau, miệng tươi cười chúc phúc từng câu. Em hạnh phúc khỏe mạnh lại chơi ngày hôm nay chúng ta đã được làm cô dâu. Cái chiếc đèn vàng, lời ca hát, cha ta đứng nhảy cũng như là xuân sen. Mình đừng có lòng bên đây nè, đừng có bên đó nè. Tình yêu trọn vời một hạnh phúc đôi ta. Ngày hôm nay ta quý hơn bạc vàng, làm anh hạnh phúc khi mình cưới được đèn. Tình đôi ta sẽ phải không đổi dáng, anh chỉ đến sau là ta có đứa con một Về bên nhau những
Bây giờ đang bé vào đi, em mới ăn thịt của anh vô rồi hả? Ủa có anh Trong Sơn nè. Có anh Trầm Sơn rồi, ok vậy là em ăn thịt được rồi. Ai? Chị không biết tên gì chứ? Quá sao vợ hả? Quá sao vợ là ai mọi người? Dạ, em đang tìm đây. Quá sợ vợ rồi đâu có dám chơi Jun. Quá sợ lợ vợ là không có dám chơi Jun. Xinh thiệt xinh ai cũng ngắm nhìn, chu rể quá trời đẹp trai, mặc bộ áo dép như con bà hai. Đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng hàm mà ai cũng khoai, nhậu tới sáng xong đi tăng hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không? Anh qua đời ton giúp em cái à. Ôi chết cha. Đó anh nào ở dưới ăn xíu đi, ăn xíu giúp em đi, em chạy lên em ăn. Rồi em cảm ơn anh rồi nha. Melon là quả dưa hấu anh ơi. Melon. Lấy chồng chưa, năm nào cũng nghe mà em cần cưa. Hỏi em cứ sao năm nào cũng có mình ơn. Mà tới anh có thua bên nhà em hay là bao. Ba anh không là ông rầy kêu danh về cô. Đây ở dưới có thực nữa nè, để em tìm nhân em ăn phúc lộc đã. Lẩu ăn giao lại, lẩu chạy xuống dưới lẩu ơi. Ăn thực. Lão ăn thực phía dưới, lão đi ra ngoài đường rộng không có đi mà lão cứ thích chưa khe mà hỏi sao mà chậm. Cái khe bé bé mà lão nó thích chui đó, thấy không? Phúc Lộc ơi, Phúc Lộc con chết cha, em ăn cái trong người rồi. Em định ăn Phúc Lộc nè, Phúc Lộc con giúp xem lịch Phúc Lộc ơi. Chết cha rồi. Phúc Lộc có tốt mà. Thì sao mà ăn?
Kìa chạy lên anh ơi, còn một chùm luôn, còn một đống luôn. Chạy lên đi. Đó, lên ăn đi, đó, to lên cái gì, đó, thấy chưa? Đẹp trai lên liền, thấy chưa? Cảm ơn Phúc Lộc nha, con thử của Phúc Lộc sao mình ăn bị lỗi rồi. Tại vì nó không có cái tăng cái đồ hút bụi nên bị lỗi. Vừa hết. Trầm Sơn anh rải nó đi. Ôi anh Trọng Sơn rải xong chưa? Em có cho 17 này. Dạ. Lão tăng tốc lẹ đi. Để em quay lại cái còn nhân. Còn luôn nè. Rồi Trọng Sơn toan giúp em đi. Rồi em cảm ơn anh nha. Rồi cảm ơn anh Trọng Sơn. Lão được bao nhiêu rồi lão ơi? Không. Đó anh tìm dân ăn gấu đi. Đấy chết cha 1,4 triệu. Ê, thank you cả nhà ha, cảm ơn mọi người. Hello Trần Duy nha. Trần Duy có nhân này lên đăng bằng AZ rồi Trần Duy ơi. AZ có top rồi, không được. AZ top 9 rồi, để xong bịch. AZ top 9 rồi. Ôi gấu em tưởng đâu là gấu là chừng 14, chừng là mười mấy tuổi rồi mọi người. Em tưởng là gấu là mười mấy tuổi. Đó trời ơi thiệt luôn á, em cứ tưởng là gấu bé bỏng hay hèn gấu lớn tuổi không ngồi trời. Ồ, từ xưa giờ em chơi gấu, em đi gần gấu em nghĩ là gấu chừng 10 mấy tuổi thôi à. Cũng như là Nguyễn Nhật đó mọi người, Nguyễn Nhật em nghĩ là anh ấy là em ấy nhỏ xíu tuổi cuối cùng Nguyễn Nhật lớn hơn em. Thiệt. Em nghe cái tên gấu em nghĩ là bé bỏng làm sao á, không ngờ. Trần Duy ơi, xong vịt ăn cái bạn AZ này là chừa thật cho Trần Duy xíu nha, xong Trần Duy mới ăn nha. AZ này tới top 8 rồi kìa.
ghi sâu vào trong tim ta. Bụi phấn bay bay bên bờ vai thay dài, giờ hạ sáng ve kêu báo hiệu sắp xa chưa. Năm cuối rồi ta đi chắc trong phút này, xa nhau cảm xúc mơ òa, nước mắt rơi thầm lặng. Ngày nào ta mới học chung, giờ đây phải cúi chào nhau. Tình cảm hứa mãi không phai, dù tương lai có trong gai, thì mong giấc mơ chúng mình được bay cao. Thời cấp 3 là quãng trường của đời người đệ nhất, bốn người đầu tiên vẫn nổi và sau hôm nay vụt mất. Bao kỷ niệm chúng ta lâu lặng một Instagram, kết bạn cùng bạn chẳng sao tỏ đành phải được phương 3 năm. Thời áo trắng cho nhanh như là một giấc mơ chưa muốn trở lại thời gian đó với ta rất quá xa xưa. Chạy không rằng tất cả mọi người đều được cầm thuyền đến bờ bến, chúng học chơi game, kỷ niệm quay phá trước thiên là một buồn còn là giây ngoài nhiều cánh phượng hồng đến trong sân. Chỉ tiếc ngày đó ta không thân, xa nhau để rồi lại thương nhớ. Tình cảm bạn bè xa nhau, cảm xúc mơ òa, nước mắt rơi thầm. Ôi, bạn AZ đâu rồi? AZ đâu rồi? Lắc đầu AZ chứ. AZ đâu rồi? Cái nhân 10 cái chỗ Trần Duy rồi. Không, qua nhân 5 nó hết rồi. Lão ơi, lão lắc đầu AZ giúp em coi Phan, đây nhân 10 đâu rồi? Đây. Đâu rồi? Lắc đầu AZ giúp em ơi. Đâu rồi? Rồi, Trần Duy lên rang xíu rồi Trần Duy ơi. Trần Duy lên hút xíu rồi Trần Duy ơi. Thank you AZ. AZ thank you. Lớp AZ. Không biết Trần Duy được bao nhiêu nữa nhờ. Trần Duy được bao nhiêu rồi? Cảm ơn anh em nhé. AZ 1x3. AZ ở dưới 1x3 nha mọi người. AZ ở góc dưới là 1x3 nếu con bé bạn đó được. Mét 3, AZ mét 3 đấy. Bạn nhỏ ăn đi. Em lắc đầu đi. Lắc đầu đi AZ này, nhân 10 đây, nhân 10 ở ngoài bụng giữa luôn, còn có nhân 10 nè. Đây ngay chỗ sông vịt với cái bạn cam nè, ngay chỗ anh đó, nhân 10 đó cũng đọc nè, nhân 10 nè. Không ngon lành cành đào luôn, thấy chưa? Phúc Lộc được bao nhiêu rồi? Rồi lên đây đẩy thật với lão giúp cho sâm vịt đi. Để Trần Duy coi con nhắn bé. Cảm ơn AZ nha, thank you, lớp. Lên đẩy với lão nè. Thấy rồi, để cho Phúc Lộc lên đẩy thật cùng anh đi, em mới ăn được. Dạ.
tôm ổng luôn cũng được nữa đó. Trời ơi, ôi là trời, ôi là trời. Ủa vậy hả? Ôi chết rồi mọi người ơi, hôm nay em mới phát hiện ra những cái chuyện mà chắc ẩn ở bên trong nữa mọi người. Đó, Nguyễn Nhật nè, Phúc Lộc nè, Lão quản gia nè, chú Quỳnh nè, anh Chè nè, trời ơi chết em rồi. Em ngỡ là mọi người bé bỏng thôi. Ôi có đứa bé Duy bắt con bé giúp sao vịt ra Duy ơi. Duy bắt con bé giúp sao vịt ra Duy ơi. Có con rắn bé. Ủa chứ lão quan nhà họ là cái gì? Cái vòng em đi to thế này rồi mà vừa lúc đôi là có đứa con nó lại ra thế nhỉ? Vâng em đây khoan em đây nhân 10 đây ông Sông Sơn đây ủa đâu rồi mất rồi để đặt phe rắn ha, đặt phe rắn nè. Không, nhưng mà nó chơi mod skin của Cindy thì nó sẽ lấy được, mua mới có nhưng mà anh chơi chung bản map là anh sẽ xài được, tại vì em đang mua 4 con mà em mua anh lấy đi được, anh lấy đi bình thường được. Không, anh chơi mua chung bản map của Cindy thì anh sẽ lấy được. Chừng nào anh khác bản map anh mới không lấy được. Bạch Hồng, em mua 4 con trong cái bản map xong vịt, anh vô anh đi thử coi, được hết, anh đừng nói vậy, được hết. Nó nằm trên bản mod đó, anh đi được anh ơi, đi được hết à. Độc quyền trừ khi anh có mã hay gì mà anh thấy có đâu là đưa lên bản map, nó nằm lên bản map hết chứ. Không, bé Xin nó không có nói là đăng ký gì đâu, có skin là lên bản map rồi nó lên hết, là chơi chung map của Cindy là sẽ thấy được, là chơi sử dụng được hết.
Tại vì em mua 4 con bên em ấy nè là ai chẳng đi được, ai đi cũng được, nhà em mà ai đi cũng được, xài mắt của em ấy là đi được hết. Rồi lâu lâu em thấy nước ngoài đi skin của em nữa kìa. Alo. Wow, 6 Các anh lớn tuổi thế nhỉ? Bé Hồng Tiêu giả keo, bé Hồng Tiêu đừng chơi bé Hồng Tiêu đi. Đúng rồi, nó đôm em kìa, bữa đó em hận luôn á. Bữa đó ủa mọi người đổi phòng rồi hả? Ôi đổi vòng mà sao đi, ủa đi kỳ vậy? Ôi thằng đâu phải đổi vòng, thằng bên nó ôm em à. Ôi cái gì vậy trời, trời ơi hai anh giải thực tỉnh queo không kìa. Ôi nhà gì thằng bơ đây này. Ôi anh chè. Ôi nó kêu nhà em tỉnh queo đi tìm nhân chứ. Anh có Hùng đi xuống bút thằng bơ nó Hùng đi vòng ngoài cho nó vô ngay giữa hai anh canh góc đôm đó. Ồ rồi được lắm. Đi qua đi, ôm em trước đi. Ôm em trước đi rồi tính lên đây. Ôi, đúng rồi. Đúng, chính xác. Rồi anh em bắt đầu ke rồi để đón tớp vào lại đi. Đó, chị nào mới an toàn đấy. Từ từ. Ôi, vậy là tỉnh queo quá rồi. Ai, sao Lâm Triệu ơi. Thẻ luôn ngốc nha. Hai anh tớp cứ đứng im đó đi là anh chàng anh đón vào nha. Cứ bình tĩnh anh ơi, cứ bình tĩnh từ từ. Chính ơi, Chính đừng có đếm biên nha, để anh ôm luôn. Đón được. Ủa ai vậy? Ai ở ngoài biên mà anh không qua được. Qua được mà em thấy qua được. Còn anh Đầm Sơn. Em nghĩ là anh đi một vòng nữa đi, anh với anh Trà ơi. Anh đi một vòng nữa đi. Một vòng nữa đi anh Trà ơi, một vòng nữa đi anh John Sơn mới rút đuôi được, Một vòng nữa đó vào anh đón 3 bạn này luôn là ok đấy. Ai tặng sao em vậy ta? Thank you my fan. Tặng sao cho Sâm Vịt. Hit me Sâm Vịt. Đúng rồi, để thằng Bơ nó chui vô. Thằng Bơ nó mê vịt lắm.
tới em cũng tin bơ, em quay lại em nói là ủa sao kỳ vậy ta, cái vòng ngộ vậy, sao ông vòng ngộ vậy. Rồi rút đuôi đi, anh tới rồi rút đuôi đi, tăng tốc rút đuôi luôn. Đúng rồi, anh đổi vòng mà em giật mình luôn á trời. Cẩn thận anh Sơn cái con cỏ, cái con cờ Canada này coi chừng nó chui vào đó. Đúng rồi á, anh ke ra đó rồi chứ. Nó phải vậy chứ. Rồi hai anh tớp rải lại đi, em ăn lại nè. Đúng rồi, tỉnh queo luôn, em còn tỉnh như 6 diều rồi. Bây giờ nói chính tỉnh là không nói gì mà tớp 1 còn tỉnh như 6 luôn rồi. Em quay lại thấy cái đầu thằng Bơ, ủa chuyện gì vậy? Ê, rồi các bạn nó lắc rồi. Thôi lão ăn luôn đi. Bạn đó bị lắc rồi, đâm vào mông. Có mấy bạn asset này vô giúp hỗ trợ thật uy tín luôn mọi người. Em không biết cái like của asset này là đâu ở nhờ, cái gì qua hỗ trợ. Đã có khi nào mấy bạn đó có sự kiện mình qua mình hỗ trợ nữa. Đây em đang có nhân 10 nha, để em tìm cái nhân 5. Đây có nhân 5 này. Hai con thực này em ăn hết như thế nào không nhờ? Ăn không? Vậy thôi em có nhân 17 em đang ngưng. Ăn không? Thôi Phúc Lộc toàn đi, em ăn Phúc Lộc trước á. Rồi em cảm ơn Phúc Lộc nha. Hết đuôi rồi bỏ vòng nữa, vòng sau đi. Ôi có anh Trầm Sơn vô kìa, để em tìm nhân xử anh chính luôn cho rồi. Bơ nó vô nữa kìa. Di hồi sinh trong bụng chị, chui ra Di, chui ra này nè, chui ra thấy cái đầu nè, quay lại đây nè Duy. Duy chạy theo cái đầu chị ra nè. Đây chui ra ngoài chui ra ngoài, đúng rồi hay quá
gì à. Có nhân 10 cho cháu Lão này nha Lão ơi, để em tìm với nhân 5. Ngay thân anh có cái nhân 10. Cái nhân 10 của em à. Ok. Ok à. Sợ quá, sợ quá, sợ quá. Sợ vợ, sợ vợ. Đó, Trần Duy ăn sợ quá cũng được. Sợ vợ chứ. Anh Trọng Sơn anh chảy cặp bên chính đi Trọng Sơn ơi. Vô được á Trọng Sơn ơi, Trọng Sơn ơi, anh vào chui vào được, rải được anh à. Giải cặp bên chính á. Dạ. Ai anh? Vậy được mà anh. Vậy quay đầu được mà. Vậy là quay đầu tốt mà. Ồ, trong thân em có nhân 10 khi nào á nhờ. Em còn có 6 giây à, nên em không có ăn được. Thì Vân được bao nhiêu anh?
Lộc vào kìa. Phúc Lộc ơi, anh đi xuống dưới. Phúc Lộc ơi, Phúc Lộc ơi, chạy xuống bên dưới anh ơi, chạy xuống bên dưới anh. Quật. Thôi vậy thôi, anh ở góc đó đi, anh ở góc đó đi, em chừa thật cho. Đúng rồi. Đâu ở đâu? Ôi em còn có 10 nhân 5 em còn có 17 giây thôi. Đâu nhân 10 chỗ nào để em nhìn ra một cái đã. Nhân 10 đâu? Nhân 10 đâu? Em có thấy nhân 10. Ôi nhân 10 ngoài thân của anh chè kìa. Khoan, em chưa có nhân 5, em chưa có nhân 5 mà hút làm gì? Ôi, Quỷ Hương nói chuyện dễ thương dữ vậy hả ta? Anh ơi mở đất ra đi, em thấy bé lắm á. Anh em bảo kê cho đất bảo kê ở ngoài cho bảo kê chính đất giúp em mọi người. Rồi giữ cho em đi. Còn không anh? Anh Chính này ảo thế nhờ. Ôi nhân 10 trong hả? Nghĩa là nhân 10 mới xuất hiện mà tại sao em đi qua em chưa quay lại mà nó lại hết? À thì ra là em hút luôn mới cái nhân 10 đây. Ok để em nhặt cái nhân 5 cái đã. Ôi cái nhân 10 đẹp lắm luôn á. Để cho em. Ôi đây. Rồi Toan đi lão ơi. Toan. Phúc Lộc ơi quay lại căng xíu anh. Mấy bạn ở dưới đây ăn rồi, mấy bạn dưới đây đông lắm. Cảm ơn hai trai đẹp nhé. Em ăn nhân nó còn nhiều lắm luôn á, còn 7 giây nhân 10 luôn á. Dạ. Người nghe anh nói câu này khi đã thương em rồi, anh xin nguyện yêu chỉ mình thôi. Người là người ơi, làm sao giữ câu thấy không cho tròn đến bạc đầu còn mãi mong. Dạ.
anh em tự giác để thật đi, em có biết ai bao nhiêu điểm đâu ta. Ở dưới đây 3 con thực luôn à, nhưng mà chắc phải lỡ thôi. Ôi 70 rồi cả nhà ơi. Dạ Duy nè, Duy Trần Duy là dạ sợ quá sợ vợ nè, quá sợ vợ tải đi. Không, nhưng mà ba bạn lỡ bé như vậy thì đập luôn anh. Rồi ai toan kìa, ai toan rồi kìa, ai rét toan rồi. Ai rét tên top rồi, 6 triệu mấy 7 triệu rồi kìa. Duy rút lại cho bạn top 7 để thực. Anh Chính ơi, anh Chính anh biết tiếng Anh nói lên giùm em câu là em nói với AZ là kết bạn với Sâm Vịt là như thế nào nhỉ? Em ngu tiếng Anh lắm. Không, kết bạn với Sâm Vịt là sao? Bảo AZ kết bạn với Sâm Vịt á. Nhờ anh nói là AZ kết bạn với Sâm Vịt. Anh cứ dạy em nói đi, dạy em đi. Surya hả? Sâm Vịt hả? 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 Hello bé gà comment giúp cho chị một câu tiếng Anh là AZ kết bạn với Sâm Vịt đi bé gà. Con gà. Ủa? Chị không biết tiếng Anh đâu. Mới học lớp 1 trường làng rồi mọi người. Hỏi gì giỡn gì vậy? Cái gì? Ai đó? Ai nói đi? Ôi cái gì? Đặng em biết các bạn đó có 4 điểm hay gì em hỗ trợ cho bạn đó. Tại sao nói em bố láo? Rồi em đang có nhân 10 trong bụng rồi nha, để tìm cái thêm năm nó đã. Sao dịch dễ thương muốn chết muốn xỉu luôn á, gặp em đi là xỉu ngay luôn. Hỏi anh Chính rồi. Anh Chính mới gặp em đây mấy hôm nè, tính tới nhà em là Trần Duy có nhân 10 kìa. Anh gặp Sâm Vịt đi là anh xỉu luôn chứ ở đâu mà bố láo. Gặp em đi rồi xỉu luôn, ở đâu mà bố láo. Nhưng mà con ta anh Kiên kìa, anh Kiên đang viết rồi đúng không ta? Ôi bà âu bồ đúng không? Bà đọc giùm tôi cái đi bà âu bồ. Hello anh Kiên. Hello AZ chắc là vậy đó. Đúng rồi đó. Đây em có nhân 10 trong bụng là anh Kiên có nhân 10. Ủa sao cái vòng của mình càng ngày càng bé mọi người? Đúng rồi, sao
sao là càng ngày càng bé nhỉ? Đây nhưng mùi đâu rồi? AZ con đây, AZ ơi, AZ á. Thank you ạ đấy. Gin đáng ghét. Anh Kim nói anh qua bên like thì vâng, anh comment anh xin vài đứa qua đánh tay mình kìa mọi người. Trời ơi, qua đánh đâu mình kìa. Gin đáng ghét. Ôi, đổi vòng nữa hả anh? Đổi vòng nữa hả? Đổi vòng nữa hả anh chè? Vâng. Khoan chưa qua. Rồi qua được anh ơi. Được anh chưa chậm đây, chưa qua đây. Rồi đón anh. Ôi quay lại đi toán một người toán rồi, ok đi được. Đi rồi, xong ơi, xong cẩn thận Phúc Lộc ơi. Phúc Lộc chạy theo đuôi em nè. Phúc Lộc chạy theo đuôi ôm em nè. Trước rồi Phúc Lộc ơi, nhanh lên tăng tốc anh. Đây theo đuôi ôm em trước đi. Tính ơi, chạy lại em rút đuôi. Chạy nhanh anh. Rồi anh qua luôn, anh qua chỗ Trần Chi luôn. Khoan, có con xanh nó chưa vào nha. Cẩn thận con xanh. Ôi đợi xong luôn. Sao thế nhờ? Chúc mừng Sam thật luôn á. Em không biết nữa. Trời ơi sao ke sát em. Đó hết đuôi nè.
rồi, 72 triệu rồi. Dạ. Tìm người nhưng giờ này người cũng xa rồi. Sao cứ mong thấy một người xinh xinh đang ngủ đôi. Mưa rơi trong em bao sóng giờ sao lại rất ngàn trời. Đừng nhớ một người chẳng về nhưng chỉ về ta. Người dưng ngược lối phố biến tôi trên lối em thôi đi về. Ai đến rồi hay làm gì vẫn nhiều rất là quên tình tôi. Lời anh từng nói làm ra rồi mà tại sao em vẫn tin được mỗi bây giờ. Nó hết đuôi với em với anh tiếp cận với nhau rồi được rồi. Một người rồi trăng hoa trong cuộc vui xem tình em như một trò chơi mà tận hôn nuôi em mãi thấy không giữ cơn mưa trong chiều nay. Còn Mỹ em chưa có tiếp cận sao em qua được. Hãy để cho em được quên không có đến một người ở bên anh mong bình yên. Thế nhưng sau này mang mình đâu người mà em thương đâu mãi đâu. Rồi anh đi sáng em. Trong niềm đau mong thắm đông sẽ một vài chung cho người sẽ Cứ bình tĩnh anh em. Lần ke con vàng đó Lực ơi. Thế mà nó qua luôn đó nhỉ. Nó người dưng ngược lối phố biến tôi trên lối em thôi đi về. Ai hiểu rồi hay làm gì vẫn nhiều rất là quên tình tôi. Lời anh từng nói làm ra rồi mà tại sao em vẫn tin được mỗi bây giờ. Đến đâu em đến sâu chắc sao em đã sai thương như anh. Một người rồi trăng hoa trong cuộc vui xem tình em như một trò chơi mà tận hôn nuôi em mãi thấy không giữ cơn mưa trong chiều nay. Khi thấy anh tay cầm tay phút nghe lòng chợt buồn thấy thương thân dần em. Hãy để cho em được quên không có đến một người ở bên anh mong bình yên. Thế nhưng sau này mang mình đâu người mà em thương đâu mãi đâu. Xóa hết ký ức trong niềm đau mong thắm đông sẽ một vài chung cho người sẽ được ấm đến đồng tình ơi. chưa phải qua anh biết bên phải thôi kìa em mới tiếp cận được với một bạn Việt Nam nữa. Thôi kìa bé gà nghe cái con bé gà em đi chui vô góc dưới luôn gà ơi. Gà chui vô góc dưới luôn cưng. Gà chui vô góc dưới luôn. Đúng rồi ke con vàng á. Rồi để cho lừng chưa còn Mỹ nhưng mà gặp bây giờ anh Hưng ở đó nè, rồi anh Điếp bên phải ở đây nữa rồi làm sao qua được. Từ các anh phải ke góc này nè. Đúng rồi đó. Ok em đi chị ơi. Lan Anh cái đầu của em Lan Anh ơi. Đầu của em. Anh ở trên cái con vàng to á, con vàng nhỏ là cái gà. Hay
Xuất sắc. Rồi bắt đầu ke đó, ke góc đó là em mới ra được đấy. Hay quá các anh ơi. Rồi mở đi, mở đi. Hay quá anh em ơi. Ôi con xanh bé bé đó chưa vào kìa. Cẩn thận Lừng ơi, cẩn thận Lừng ơi, cẩn thận thôi. Cẩn thận, cẩn thận. Góc mọi người đang đẹp á, cẩn thận nha. Rồi em xử con đỏ rồi. Rồi tới đó được rồi anh ơi, quay lại, nếu bên phải tới đó quay lại được rồi. Rồi đó chết rồi. Ê anh em nhà không, cẩn thận. Đừng trừ cái biên cho em. Anh Sơn nó đi rồi. Anh đây độc thân vui tính, nhìn kỹ bề ngoài cũng xinh, đẹp người đẹp nên đẹp luôn cái tình. Mà sao tìm hoài không thấy có người nào chịu ưng qua mấy chục nồi bánh trưng, anh vẫn xăm hôm một mình. Anh đi nhờ người mai mốt. Anh Sơn rút đuôi đi, anh Sơn em ra biên. Rồi get go đi, chịu anh không? Anh đi bé ơi, rất kịp tìm anh lên dây gom. Biết coi ngày hôm qua bên nhà gái, anh chơi hơi nay pháo hoa nấu gian chơi ru mừng cầm chân tay rồi. Rồi được, tới đó anh quay lại được rồi. Từ đó được. Ok, không đâu bé ơi, anh đây chịu chơi nhưng không mời, yêu anh không lộ em thì có lời. Mọi người em có rút đuôi là mọi người đi theo đuôi em nha. Còn vui tính, anh độc thân nhưng lại rất chung tình, thương ai là anh thương hết mình. Anh đây độc thân vui. Rồi Bigo nó vô rồi. Ủa bên kia xong rồi hả? Anh nâng kè xuống dưới biên luôn anh ơi, đừng chừa vậy, kè xuống biên luôn đi, em hết đuôi là ôm em luôn à. Em hết đuôi mọi người đi theo đuôi em nhé. Chạy tới qua biên bên kia luôn anh ơi, qua biên bên kia phá lại anh ơi. Ý gì vậy?
vậy anh Sơn? hoa muôn sắc xin thôi đám cưới đôi mình linh đình ông thơ bà nguyện đã kết duyên xuân sang hoa lá đang bông nở rồi em có biết không trên kia cánh nắng tung bay nổ đồ vui mùa lừng quanh mùa đông lạnh qua rồi nè tình mình cũng đã đâm sâu rồi còn chờ chi hơn người ơi ta cưới đình mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em không ngại ngùng cao trầu anh cũng đã mang qua cầu mong hai bên thật tình hòa và nhờ cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta rằng năm Nó chui vô đâu rồi? mà ta cùng ta ca một hai ba vô Tết năm nay sao mà vui quá xá đặc biệt hơn cả là được rước em về nhà ra mắt ba mẹ rồi còn ngồi vui Giờ nhà. nhỏ quá rồi sao? Tại vì nhiều đất cho mọi người hết rồi. Không có biết đưa tay anh nắm xây đắp một căn nhà trong đó có đôi mình và bằng tiếng cười trẻ thơ sống mà không cần nghĩ tới những chuyện vu vơ. Ôi có hai con nhỏ này vô tự nhiên. Xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không trên kia cánh nắng tung bay nổ đồ vui mùa lừng quanh mùa đông lạnh qua rồi nè tình mình cũng đã đâm sâu rồi còn chờ chi hơn người ơi ta cưới mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng cao trầu anh cũng đã mang qua cầu mong hai bên đã tình hòa và nhờ cô bác gần xa tới chung vui ngày cưới của ta rằng năm cô tính xin đờ ba má ta cùng ca la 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 la. Ôi cái thằng này nó chui vô rồi. Cẩn thận Lân anh ơi. Ý đi vòng trở lại là ke là ôm sinh vật với con nhỏ đó luôn á. Khoan để cái đầu nó ra cái đã. Khoan để cái đầu nó qua cái đã. Chưa. Ồ nó chua luôn rồi, hay quá. Lần. Trời ơi rồi. Ôi đó ép vậy là quay lại không được. Toan rồi xong chào mọi người ơi, mọi người thank you cả nhà nha, cảm ơn tất cả mọi người.
Trời ơi. Dạ. Cảm ơn mọi người nha. Cảm ơn tất cả anh em Việt Nam đã hỗ trợ xong vịt con run được 72m. Chưa đủ kèo mọi người, phải được kèo 100m. Không, em cũng cố gắng giữ thực lắm đó, em cố gắng giữ cái mạng lắm đó mà chưa không được đó. Thôi nghỉ cả nhà ơi, chúc mọi người một buổi chiều và một buổi tối thật vui vẻ nha. Đừng chạy một chiều. À anh chị em đó đừng chạy một chiều. Ok, hồi nãy em chạy một chiều thành ra em chết, đúng rồi. Kinh nghiệm mọi người. Cảm ơn tất cả mọi người nha. Chạy một chiều nó canh góc nghe là mình chết. Nó nghe mình bắt mình chết.